Rồi. Bởi vì là cái đấy quay được là viên chứ. Được đấy, chạy ra đi. Được rồi. Đúng rồi, nhưng cái đấy nó là cái mặt mẫu màu đậm. Dạng dạng trông kiểu khó được này. Nó cái màu màu nó hơi đu đen. Trời ơi. Nhưng cái đấy mặt mẫu thì con nhanh nó hỏi cô mặt mẫu cái gì để mà chơi được không? Ừ. Để mà chơi được không? Đâu nhà lại tắt cái camera không nhìn được trước. Ok, thì cái đấy được, cái đấy thì giá rẻ hơn không? Không được, rẻ. Rồi chiều cao anh biết rồi, chiều cao thì 75 biết rồi. Rồi, rồi. Em quay ra xa để nhìn. Bỏ lầm không? Tôi đã độ xòe đúng không? Ừ. Tức cái số tượng này thì chúng tôi đều như nhau hết, đều rộng như nhau.
Nhưng mà cái công tựa thì rẻ hơn. So it should be National Vietnamese University. National University of Vietnamese National University, Right. Hà Nội. I see, yeah, so it's like Hanoi branch, yes, I see. Yeah. Vietnamese. Yeah. Yeah. Đây là chị Laura, là ở bên Úc, sang đi cùng là với bác. Người làm cinema studies. Không? Sao đều ít người thế nhỉ? Theo không biết là sao đi. Em có bạn người không? Em ơi, thì khi chị mở, ví dụ mọi người lên đây nghe này, thì sao?
Trình đấy à? Mỗi người đang đến chờ đến chỗ. Thực sự họ cần thiết họ sẽ đến. Các nơi trong trường Sài Gòn thì biết nhưng mà thực ra hạn chế. You have the pointer. Yeah. You can try it. Yeah, no, I've done it before. So Yeah, I don't know okay. if this time it seems to work. We shall see. Well, yeah. Chưa đến lắm. Tư duy về phụ trợ. Chiều. Thực ra nếu mà quá bình thường chỉ là liên kết Changing relationships to change the đầu nhé. Bắt đầu nhé. Và xin phép được bắt đầu ạ. Zoom họ bảo cũng nghe được. Không nghe được không em? Zoom nghe được không? Ok. She will have to translate for you and just speak Vietnamese. Okay. Yeah, Yeah, that's fine. level. Yeah. Nghe được rồi đúng không? Vâng ạ, kính thưa các thầy cô giáo, các đồng nghiệp, các đồng nghiệp từ khắp các cơ quan. Hôm nay thì gặp thấy ở đây rất là nhiều khuôn mặt quen ở nhiều các cái đơn vị khác nhau mà chúng ta đều đang nghiên cứu hoặc giảng dạy về văn hóa. Các nghiên cứu sinh, các học viên cao học của khoa. Hôm nay khoa các học viên ngành chúng tôi có tổ chức một cái buổi tọa đàm về một chủ đề mà có thể nói rằng là đang có cái sự quan tâm rất là lớn trong xã hội, đó là công nghiệp văn hóa và sáng tạo.
việc giảng dạy, việc nghiên cứu, những vấn đề đặt ra. Vì chúng ta đều biết là năm 2016 thì Thủ tướng đã ra cái quyết định phê duyệt chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa đến năm 2020 và tầm nhìn 2030. Và đã thể hiện một cái quan điểm rất là rõ là coi các ngành công nghiệp văn hóa là bộ phận cấu thành quan trọng của nền kinh tế quốc dân. Và đặt ra mục tiêu là đến năm 2030 thì giá trị gia tăng của các ngành công nghiệp văn hóa là đạt đến 7% GDP. Và một cái thực tế là chúng ta cũng đặt ra là cái sự khó khăn nổi bật của ngành công nghiệp văn hóa và sáng tạo trong những năm gần đây, mọi người thường nhắc đến đó là vấn đề của nguồn nhân lực. Thế thì kinh nghiệm phát triển công nghiệp sáng tạo của một số các quốc gia đi đầu trên thế giới thì cho thấy là hệ thống giáo dục đại học đóng một cái vai trò như là chìa khóa của quá trình biến đổi và phát triển công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Hai lĩnh vực chính mà giáo dục đại học và công nghiệp văn hóa sáng tạo có thể tìm thấy sự gắn bó, đó là cái nguồn nhân lực sáng tạo và sự phát triển tri thức. Nhưng mà hiện nay ấy, thì ở Việt Nam thì lại chưa có những cái nghiên cứu hay là những cái thảo luận bàn sâu về mối quan hệ giữa đào tạo đại học và nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Thực ra thì nó cũng từ thực tế là các cái trường đại học ở Việt Nam ấy, trước nay thì thường theo cái mô hình đào tạo đơn ngành của Liên Xô trước đây. Cho nên là các cái nghiên cứu hiện có thì họ ít khi bàn đến cái công tác đào tạo của từng trường đại học, cái nguồn lực cụ thể của một cái ngành, hay là có một cái nhìn toàn diện về các phân ngành của công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Và chúng ta thiếu hẳn, và khi mà chúng ta thực hành những cái ngành, những cái thứ mà liên quan đến công nghiệp văn hóa và sáng tạo, cũng ít khi chúng ta thảo luận về những cái khái niệm có tính then chốt, làm sao để có cái tính lý luận về công nghiệp văn hóa sáng tạo và gắn kết với giáo dục, dẫn dắt cho những cái hoạt động về nghiên cứu giảng dạy về công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Vậy thì đặt ra câu hỏi là chúng ta nói là giảng dạy về công nghiệp văn hóa và sáng tạo, thực ra là chúng ta đang dạy cái gì? Chúng ta nên quan niệm như thế nào về công nghiệp văn hóa, cái mối quan hệ giữa văn hóa, nghệ thuật và kinh tế như thế nào? Với cái tinh thần đó thì hôm nay chúng tôi đã mời đến đây giáo sư Justin O'Connor ở Đại học Nam Úc. Giáo sư là chuyên ngành về kinh tế văn hóa. Ông từng làm giáo sư truyền thông và kinh tế văn hóa tại Đại học Monash, là thành viên của cơ quan chuyên gia của UNESCO, là người đã đưa ra các báo cáo chính sách về ngành sáng tạo cho chính phủ Úc, là người hỗ trợ thành lập dịch vụ phát triển công nghiệp sáng tạo của Manchester và tư vấn cho các thành phố ở châu Á, Nga, Hàn Quốc, Trung Quốc. Và ông cũng là tác giả của rất nhiều cuốn sách có tính chất nền tảng của ngành công nghiệp sáng tạo. Thì theo tinh thần là ông nói là những cái chia sẻ hôm nay thì cũng rút ra từ cái kinh nghiệm giảng dạy chương trình thạc sĩ văn hóa đô thị ở châu Âu, thạc sĩ văn hóa sáng tạo doanh nghiệp ở Leeds, rồi là ở Queensland, ở Melbourne, vân vân. Thì chúng ta sẽ nghe một cái bài trình bày mà tôi nghĩ rằng rất là thú vị và cũng rất là then chốt cho cái sự phát triển của ngành này, đặc biệt là trong mối liên hệ với giáo dục đào tạo đại học. Chúng ta sẽ xem là chúng ta đang ở đâu trong một cái bức tranh toàn cầu của thế giới, và công nghiệp văn hóa thì là gì ở trong cái bức tranh đó. Cách hiểu về công nghiệp văn hóa thì trước đến nay có gì chưa ổn, chúng ta phải thảo luận về nó như thế nào và ứng xử với nó như thế nào, đặc biệt là trong việc đào tạo ra những con người và hiểu và đáp ứng được trong cái đòi hỏi của bối cảnh mới. Thế thì hôm nay chúng tôi rất là vui mừng, ở đây thì cũng có thầy Hiệu là trưởng khoa, tất cả các thầy cô giáo ở trong khoa cùng với các vị đại biểu, chúng ta sẽ cùng lắng nghe và cùng chia sẻ với những gì mà giáo sư Justin O'Connor trình bày ngày hôm nay. Và bây giờ thì tôi xin phép mời giáo sư. Good morning everyone, and welcome every colleges, students of all level from our university and also from outside, and welcome everyone who are interested in this seminar of the School of Interdisciplinary Studies, Vietnam National University Hà Nội in the topic, the role of universities in teaching cultural and creative industries, as you know, cultural and creative industries is a topic that attracts the huge attention of the society nowadays. And from 2016, Vietnam started the strategy of development of cultural and creative industry. And the cultural industry is considered as very important to our national economic development. And we expect that until 2030, it will contribute about 77% of our GDP. But actually, the difficulty is that we are lack of human resource,
And we also consider that education is the key of the development of cultural and creative industry. The two important things is that the development of the knowledge and the development of the creative people. And but in Vietnam, there are not many forums at universities about the development of the resources or education of the human resource in cultural and creative industry. And previously, Vietnam followed the model of Soviet education, education about art or related field. And it seems that we do not have a whole picture of cultural and creative industry, especially in the relation with university education. We do not have many chances to discuss about the concepts and the current issues in the cultural and creative industry, and how we can connect the university with the industry, what we should teach, and how we should understand about cultural and creative industry. So now today is our pleasure to have Professor Justin, professor in cultural economy from Năm 1960, chàng trai sống ở phố Hàng Cân tổ chức. This is and Professor Justin has experience teaching at Monash University, and he is an expert of UNESCO, and he has experience working or consulting many cities like Manchester or the cities in Korea, China, or many other places, and he is the author of many works in cultural and creative industry. And we hope that with this seminar, Professor Justin is going to share his experience teaching cultural and creative industries from Europe and Australia, and Asia, and different places in the world. And we hope that this seminar would help us to see a big picture of the global context of cultural and creative industries, to help us understand about the concepts, the issues, and to help us better in educating the students in this field. Thank you. Thank you everyone for attending, and welcome Professor Justin. Open now. Okay. Well, good morning, everybody, and it's great to be invited to the university. I've been to Vietnam before last year, but I didn't get to come to the university, so it's really my honor to be here speaking to you all today. Tôi rất là hân hạnh được kết nối với trường đại học này, và đây là hân hạnh của tôi khi mà hôm nay có thể ở đây chia sẻ cùng với các quý vị. I'm honored to speak at the National University because, as I understand it, it's the national university, and so my talk today is pitched at the highest level. It's really an appeal to the national university to think about what this new agenda might be. Và tôi kỳ vọng rằng là với một trường là Đại học Quốc gia thì chắc chắn là cái cuộc trò chuyện này của tôi thì cũng được tiếp cận với một cái mức ở một cái trình độ rất là cao, và hy vọng rằng nó sẽ có cái sức lan tỏa, cũng như là nó cũng chạm đến những cái vấn đề quan trọng mà chúng ta cùng suy nghĩ. So today I have slides. Not all of them I will speak to, but they will be available, so people, if they're interested, can look at them later in more detail. Và hôm nay thì tôi cũng có sẵn slide và tôi sẽ không nói tất cả, và nếu như mà quý vị quan tâm thêm nữa thì tôi cũng chia sẻ lại slide này để quý vị có thể xem chi tiết hơn. So my main point today is rather critical, and it is that we are in the world is in a moment of great change. We do not know where it's going to, but we do know an older world has kind of ended. And I want to present the role of teaching culture and cultural industries
in this new world. And I believe, therefore, it's not appropriate to use models from the last 30 years. We need to rethink where we are. Và hôm nay những cái luận điểm của tôi thì nó khá là mang tính phản biện và một chút đôi khi là có cả tính phê phán nữa. Trong cái bối cảnh ngày nay thì thế giới có rất là nhiều những cái sự thay đổi lớn lao. Chúng ta không biết được rằng là chúng ta đang đi đến đâu, và trong cái bối cảnh đó thì là cái việc mà chúng ta dạy về cultural creative industry, về công nghiệp văn hóa và sáng tạo, thì ta sẽ tìm hiểu về vai trò của việc dạy cái lĩnh vực này trong một cái bối cảnh thế giới mới, với những cái thay đổi và nó không còn như trước nữa. Thế giới không còn như trước nữa. So I want to start with Whitlam. He was the Australian Prime Minister in the early 1970s, and he became Prime Minister at a moment of a great leap forward in modernization in Australia. Tôi đã có cái cuộc trò chuyện với ông Whitlam, là chủ tịch nước, là thủ tướng của Australia vào những năm 1970. And Australia was very conservative in the 50s and 60s, very backward-looking society. But of course, in the 1960s and 70s, the Australian culture, Australian politics really exploded. Australia những năm khoảng 1950, 1960 thì dường như là rất là lạc hậu và bảo thủ, và cho đến những năm 1960, 1970 thì cái chính trị và các cái chính sách của Australia thì dường như là bùng nở. So he did many things, but he set up the Australia Council for the Arts. He set up the framework for a modern Australian arts policy, some of it based on the English model, the UK model, but others based on, here we are, a modern country, we need to have a modern arts and cultural policy. Ông Whitlam này đã tạo ra rất là nhiều thứ mới, trong đó có các cái hội đồng, các ủy ban về nghệ thuật, rồi kiến tạo những cái chính sách văn hóa rất là mới của Australia, với những cái niềm tin rằng là chúng ta là một cái nước rất là mới, rất là hiện đại và có những cái chính sách rất là mới mẻ. So he's very famous, and recently the Australian government has created a new cultural policy, the first time since, well, I'll get back to it, first in 30 years. And they all say, yes, we are following in the footsteps of our great leader, Gough Whitlam. Ông Whitlam này thì rất là nổi tiếng, và ông đã đưa ra cái chính sách văn hóa mới, một cái chính sách mà đã gọi là sau 30 năm mới có, và về các cái chính sách văn hóa. But he, at the same time as he was modernizing, they set up a committee called the Industrial Assistance Committee. And this committee was what we used to call, it's full of economists, a new kind of economists. And they were going to be the Economic Committee for the Modernization of Australia. And he wrote a note to them, and he said, "Dear committee, please give me some justification for subsidy for the arts, for investing in the arts." Và ông cũng đã thành lập một cái hội đồng, một cái ủy ban hỗ trợ ông, và ủy ban hỗ trợ về một cái ủy ban kinh tế này là một cái ủy ban trong một cái dạng thức rất là mới, để mà phục vụ cho việc hiện đại hóa kinh tế cũng như là chính sách về văn hóa của Australia. Và ông nói với cái ủy ban này là làm sao để mà có ra những cái chính sách mà hỗ trợ cho cái việc hỗ trợ cho việc phát triển nghệ thuật và văn hóa. And this is right. Okay, doesn't like that slides. There we are. This is their answer, and it's a very, very important answer, because they say, yes, the arts,
are very good. They provide psychological, emotional, intellectual benefits, but there are many other activities which serve the same purpose and could also claim public assistance. Reading, cinema, foreign travel, sport. And he says it's self-evident that once government assistance can be claimed for entertainment, that they call it, the drain on resources would be endless. What they're saying is there is no justification economically for subsidizing the arts. Vâng, ông ấy muốn, và đây là một cái sự trả lời của committee, và đây là một cái ủy ban hỗ trợ phát triển công nghiệp năm 1976 của chính phủ Úc, và nó đưa ra những cái quan niệm rằng là các cái nghệ thuật biểu diễn thì cung cấp những cái sự kích thích về tâm lý, cảm xúc, trí tuệ và các cái hình thức thỏa mãn các cái nhu cầu khác của các cá nhân. Tuy nhiên thì tự chúng không biện minh cho một cái sự hỗ trợ công cộng, và có nhiều các cái hoạt động khác mà cũng có những cái mục đích như thế, và cũng tạo ra những cái tác động về sự hỗ trợ công chúng, bao gồm cả việc có các cái hình thức như là phim ảnh này, rồi thì du lịch ra nước ngoài, rồi thể thao, các cái hoạt động giải trí, và cái sự hỗ trợ của chính phủ có thể được xem là chỉ cho vui thôi, và cái sự cạn kiệt về các cái tài nguyên thì dường như là không thể nào mà chấm dứt được. So this is the beginning of cultural policy, not just in Australia, but in Europe and Europe and eventually elsewhere, is people saying, oh, arts are important, culture is important, but the people running the economics, running the, we call it the treasury, or running the central economic planning, do not believe it, because all they say, all culture is a consumer economy. So why should we give you money and not somebody else money? Đây là cái sự khởi đầu về cái chính sách văn hóa. Mặc dù là mọi người đều biết rằng là nghệ thuật thì quan trọng, văn hóa là quan trọng, thế nhưng mà có một số người sẽ chất vấn rằng là tại sao lại phải bỏ tiền cho nghệ thuật, tự nó có thể có những cái cách mà tạo ra các cái nguồn kinh tế khác nhau, tại sao chúng ta lại phải dành tiền cho nghệ thuật như thế? And this is where creative industries came from. The first person to use that term, kind of, is Paul Keating. 1994, Australian Prime Minister. It's the previous cultural policy in Australia, creative nation. And he begins to talk about culture, and he doesn't call it, he calls it cultural industries, but he sometimes uses the word creative. But anyway, this is his policy. Yes, sorry, yeah. Okay. Vào năm 1994, 2 thập kỷ sau, thì ở Úc đã ban hành một cái chính sách quốc gia, và đây là chính sách của cả khối thịnh vượng chung về văn hóa, và được gọi là một cái chính sách của Creative Nation, một cái chính sách về quốc gia sáng tạo. Đó là cái chỗ mà nghĩa là từ những cái vấn đề đặt ra lúc trước, tại sao phải trả tiền cho văn hóa nghệ thuật chẳng hạn, thì là Cultural Creative Industry, cái ngành công nghiệp văn hóa sáng tạo này đã được hình thành. Và mặc dù là trong cái chính sách này thì ông không gọi nó là Cultural Industries, công nghiệp văn hóa, nhưng mà ý của nó cũng là như thế. Ông gọi nó một cách như là creative. And what he says is, and I'm don't translate this, you can, what he said, this is the opening lines of that policy. He says, it's a new world, 94, after the collapse of, the Soviet Union, the beginnings of globalization, Australia becomes a trading nation. And he says, culture is very important to us as a social policy, but it's also an economic policy.
and he says at the bottom, culture creates wealth, cultural industries generate dollars, etc. So this is where the first idea of the cultural industries as economic development begins. Yeah. Và ở trong cái chính sách này thì nó bắt đầu xem xét văn hóa như là ở trong cái chính sách về xã hội và chính sách về kinh tế của Australia. Ở những cái dòng đầu của cái chính sách này thì đã bàn đến những cái bối cảnh của xã hội, như là những cái bối cảnh của thế giới mới, sự sụp đổ của Xô Viết, rồi sự toàn cầu hóa, rồi vai trò của Australia trong cái chuỗi thương mại toàn cầu, rồi nó định vị rằng là việc phát triển văn hóa ở Australia bây giờ không chỉ là câu chuyện thuần về văn hóa mà nó cũng ở trong chính sách về xã hội và kinh tế của Australia. And this idea is taken by the UK Culture Minister, Chris Smith. He writes a book, Creative Britain, and it's at the time when the UK is trying to become modern after Margaret Thatcher and the Conservatives, new modern, cool Britannia is the idea. Cái ý tưởng này của chính sách này thì cũng bắt nguồn từ nước Anh với cái cảm hứng từ cái is it a book or is it That's his book, yeah. Một cái cuốn sách là Creative Britain của Chris Smith với một cái niềm tin rằng là nước Anh sáng tạo và nước Anh hiện đại, gọi là cool Britannia. Okay. And the Labour government, New Labour, gets into power after 18 years of opposition. And it sets up the new Department of Culture, Media and Sports. And they produce a document called the Creative Industries Mapping Document in 1998. Và bộ phận của chính phủ mà quản lý về lao động thì họ đã bắt đầu có những cái sự phân mục về cái nguồn nhân lực ở trong lĩnh vực cultural creative industry, trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa và sáng tạo. I've taught in many programs, and every essay, so many essays I get start with that quote. So many reports, consultancy reports begin, what is creative industries? Well, that's how they define it. And I'm saying to you today is this is pure advocacy. It's not a real analysis. It's just a way of getting money for the arts. Tôi đã trong rất là nhiều những cái báo cáo, rồi các cái bài luận, rồi các cái bản tham vấn chính sách của tôi thì tôi đã trích rất là nhiều cái đoạn này của những người khác nhau. Những người khác. Ok. Có rất là nhiều những cái báo cáo rồi thì những cái bài luận của rất là nhiều người thì khi mà nói về creative industries thì đã trích cái định nghĩa này để mà hiểu về công nghiệp sáng tạo. Tuy nhiên thì tôi nói rằng là đây là một cái định nghĩa nó cũng mang tính quan liêu và hành chính, và chủ yếu thì nó hướng tới việc là tìm kiếm tiền cho cái việc bảo trợ nghệ thuật hay là văn hóa. So you'll see on that list, a very famous list of 13 industries or sectors, subsectors, and it's been revised a little bit since. But if you look at number 12, you'll see software and computer services. And I will say that they are not anything to do with culture. They're creative, they deal with symbols, but they are not to do, they're completely different from these rest. They are people doing computer programming. Not that if you look on the list, you'll have number 8, they called it interactive leisure software. That's now we would call it computer games, video games, you know. So they are cultural, of course, but software and computer services, they are creative, but they are not cultural. Ở cái danh mục các cái ngành nghề liên quan đến công nghiệp sáng tạo này thì nó cũng được chỉnh sửa cũng khá là nhiều lần. Tuy nhiên quý vị khi mà nhìn vào cái list này thì có thể thấy là có một số mục nó có vẻ cũng không hoàn toàn là công nghiệp sáng tạo. Ở đây thì
You mean creative industries or cultural industries? Yeah. This is a list of what they call the creative industries. Creative industry, right? yes. Yeah. But number 12 is creative, but it is nothing to do with culture. Yes. Ở trong cái danh mục về creative industries này, những cái ngành nghề sáng tạo này ấy, thì là quý vị có thể thấy một số mục như là mục số 12 về các cái phần mềm và các cái dịch vụ máy tính này. Rồi thì mục 8 những cái phần mềm giải trí tương tác chẳng hạn, thì nó cũng là văn hóa đấy, nhưng mà nó cũng có lẽ là không phải là creative industries. Không phải. Tức là cái danh sách ấy, nếu mà chúng ta nhìn vào tất cả cái định nghĩa này, khi mà bắt đầu người ta nói đến công nghiệp văn hóa thì bao giờ người ta nói cái định nghĩa này, và nó dường như là nó gắn với cái gì được có vẻ như là sáng tạo, kỹ thuật, văn hóa, và nó tạo ra các cái gọi là tài sản trí tuệ. Thì khi mà họ đưa ra cái danh sách các cái ngành công nghiệp sáng tạo này, thì cái ngành thứ 12 kiểu về software và computer có thể nó có tính sáng tạo nhưng nó không phải có tính văn hóa. Và cái đấy là cái mà khi người ta đánh đồng cái khái niệm văn hóa với sáng tạo ấy, thì rõ ràng cái mục 12 kia là nó không hề có liên quan đến vấn đề văn hóa. It's nothing to do with culture, software. Yes, that's right, yes. But there are two reasons why it was included. The first is because it was about tech, and tech was very sexy. It's California, it's Steve Jobs, it's, you know, Silicon Valley. So of course that's creative, you know, lots of guys in, you know, of course it's, but they included it to connect the creative industries with this new tech industry world that was coming out of America. Có những cái lý do để mà họ lại bao gồm những cái danh mục như thế này, bởi vì là họ cũng muốn bao gồm technology và kết nối với những cái xu hướng mà cũng đang rất là nổi bật ở giai đoạn này, như là Silicon Valley, rồi các cái tiến bộ về công nghệ, và họ muốn kết nối cái creative industries với công nghệ mới. So the second reason is that software and computer services account for 45% of all employment. This is in, let's say, in the West, in the UK and in most of Europe, 45% of creative industries is number 12. Và một cái lý do khác nữa đó là những người mà làm trong cái công nghiệp phần mềm ấy thì là chiếm đến 45% của cái khu vực creative industries ở châu Âu, in Europe. Yes, in Europe, and globally now. So when you see a figure saying the creative industries employs so many million or so much percent, you can really chop 45% off straight away and reduce it by nearly half. Vâng, đó là cái tỷ lệ mà you mean the human resource or the No, I income? mean the figures, the software and computer services employ, if you add these up, they employ, let's say they employ 10 million people. But actually, if you take out number 12, they employ 55 million people, 5.5 million people. Cái tỷ lệ mà số người mà làm trong cái lĩnh vực về phần mềm và các cái dịch vụ liên quan đến máy tính thì chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn, 45% trong tổng cái creative industries này ở châu Âu cũng như là trên thế giới. So you can reduce it by half. If you look at things like design, this is another one. Design, especially in countries with strong manufacturing, which is China and Vietnam, design often includes making of furniture, making glasses, you know, basically industries of furniture, glass, ceramics, mats, woven fabrics, clothes sometimes. This is what they often include in there.
Về lĩnh vực thiết kế thì với những nước như là Việt Nam hay là Trung Quốc có những cái nền sản xuất cũng rất là mạnh, thì sản xuất chế tạo thì những cái gọi là design về thiết kế thì nó có thể bao gồm cả những cái việc như là làm nội thất, rồi làm kính, rồi thì vải, quần áo, vải vóc. So in the West, in the UK, that doesn't matter because manufacturing has gone. So với những nước ở phương Tây như là ở Anh ấy, thì cái việc sản xuất như thế thì coi như là nó không được tính trong design. But of course, let me. The United Nations put out some figures in 2008 and 2009 saying that 50% of global trade in cultural goods and services, in creative goods and services, 50% was in the global south. But in fact, the majority of that was at that time Chinese manufactured goods. Pardon, you said about the statistic of United Nations about what kind of trade? Trade in cultural goods and services. Yeah, cultural goods services. Or creative goods and services. Yeah. Trong cái thống kê của UN, Liên Hợp Quốc về các cái hàng hóa về văn hóa và sáng tạo thì Global South, các cái nước gọi là phương Nam, thực ra là một cái ẩn dụ thôi ạ, và thì cũng chiếm 50% của các cái loại hàng hóa về văn hóa và sáng tạo này. So, muốn nhấn mạnh lại một cái chỗ này một tí, vì nếu chúng ta bỏ qua thì chúng ta sẽ ấy, vì là như bác ấy giải thích ấy, tức là cái khái niệm ban đầu vì nó gắn với cái sự sáng tạo của con người, thì cái danh sách này nó tự dưng nó lọt thỏm một cái software, cái phần mềm kia là một cái thứ mà ông ấy cho rằng là nó rất là vì tiền thôi. Tức là nó làm thời kỳ đấy là nó gắn với cái thung lũng silicon rồi cái công nghệ, tức là nó có vẻ rất là sexy, nó có vẻ rất là hot mà người ta đưa vào, chứ còn nó không, nó rất là khác với các cái thứ khác. Các cái thứ khác là cái sự sáng tạo, nhưng mà nó gắn với cá nhân, nó gắn với con người, nó gắn với cái trí tuệ, gọi là sở hữu, cái gọi là cái sự sáng tạo cá nhân mang tính văn hóa. Thì cái việc lòi ra cái chuyện software và computer kia nó là một thứ mà nó gắn với cái thời kỳ mà người ta rất là sex, coi cái gọi là rất là trendy, cái gọi là công nghệ. Và thứ hai là cái công nghệ thì nó mang lại rất nhiều tiền. Các cái đang muốn gọi là có một cái cách nhìn phản biện về cái chuyện tại sao tự dưng đến cái thời điểm này nó lại lọt ra cái công nghệ về cái kia. Trước đây thì cái quan niệm về sáng tạo nó gắn với cá nhân, con người và văn hóa. Sorry. No, thank you. I won't get into the details. What I'm saying is this is not a definition that stands up to any academic or political scrutiny. It's a list put together by a culture department to get money from the treasury, from the economic department. It's as, let's say it's as cynical as that. Economics department, they will not fund the arts just like that. So we say, oh no, we are a creative industry. Look, and they get all the statistics and they say, here, give us the money because we're a growing industry. Look at Silicon Valley, look at design, look at the pop stars, the British pop stars. It's that kind of thing. Mặc dù là bây giờ thì tôi sẽ đi vào chi tiết ấy, mặc dù là đây thì không phải là một cái định nghĩa, nhưng mà cái danh mục này thì cũng được áp dụng rất là nhiều ở trong rất là nhiều cả các lĩnh vực học thuật cũng như là trong các cái khối về kinh tế. Không phải, ý bắt ngược lại là cái khái niệm này không nên được dùng ở trong lĩnh vực học thuật và phân tích, mà nó chỉ có bởi vì khi mà cái hội kinh tế kia nó từ chối tài trợ về văn hóa thì các đồng chí ở khoa văn hóa này mới tạo ra một cái định nghĩa để thu hút tiền bằng cách là nhấn mạnh rằng là chúng tôi có những cái ngành đang rất là phát triển này, ví dụ như software này, và họ tập hợp tất cả những thứ tạp nham lại, có thể nói là tạp nham theo nghĩa là tất cả những cái gì để trông nó có vẻ rất là sexy để hấp dẫn cái khối kinh tế để người ta tài trợ cho văn hóa, cho cái bộ phận này, chứ không phải là, cho nên ông ấy khuyến cáo là chúng ta không nên sử dụng cái này trong cái nghiên cứu có tính chất học thuật và phân tích ở trường đại học, mà nó chỉ có tính hành chính và thu hút tiền mà thôi. So we get this, and I'm showing you the UK
stuff, but it's everywhere, every report in every country, from UNESCO to UNCTAD. I'm sure it's there. There's a Vietnamese version of this kind of thing. You know, GDP, GVA, employment, and it's win-win. It's good for economy and it's good for culture. And the economy is good, it flows into culture, and the culture is good because it flows into economy. It's perfect. Đây là một cái mô hình mà win-win giữa cả văn hóa và kinh tế. Is that or model or UNESCO? No, it's just it doesn't matter. It's from the UK. But yeah. Một cái mô hình của UK, và trong đó thì cân bằng giữa các cái giữa văn hóa và kinh tế. So and so we get also after we get lots of this statistics, how many employees, etc. And then we get lots of definitions. Well, where's the arts in this? Where's culture in this? And then so we get different ways in which, although it's a creative economy, culture is important within it. So there's a big definitional debate, and again, more and more definitions debate: creative economy, creative industries, cultural industries, digital industries, culture and digital. And I'll stop now, but these 3 slides showing that there are endless debates about what is the creative economy, what should we call it, what's in it, how does it relate? And we're still having these debates now. Và có rất là nhiều những cái tranh cãi khác nhau về các cái định nghĩa, những cái định nghĩa về cả về kinh tế văn hóa này, xong rồi kinh tế sáng tạo này, rồi cả những cái ngành công nghiệp kỹ thuật số, công nghiệp số chẳng hạn. Có rất là nhiều các cái khái niệm khác nhau, và những cái tranh cãi này thì không dứt, và cho đến tận ngày nay thì vẫn còn duy trì tiếp tục những cái tranh cãi như thế. So when we have a conference on Vietnamese clothing manufacture or Vietnamese agriculture and rice, we have a big conference. Many people sit around and say, what should we do? You know, what do we do about rice exports? Should we move to something else? What about manufacturing? Should we go high value or keep low? Lots of debates. What you do not get is lots of people in a room saying, what do we mean by manufacturing? What do we mean by rice? What do we mean by agriculture? But you go to any creative industry conference, most of the time is spent saying, what's a creative industry? Well, and that says one thing, that it's a concept that does not fit reality. Ở đây thì ông cũng nêu ra một số cái ví dụ như chẳng hạn như là ngành sản xuất, có thể là về quần áo chẳng hạn, thì cũng có rất là nhiều những cái tranh luận. Ví dụ như là chúng ta khi mà nói về manufacturing, về sản xuất đó, thì ý chúng ta là gì vậy? Và khi mà nói về creative industries thì ý của chúng ta là nói về cái gì? Những cái tranh cãi về những cái khái niệm. Không biết là cô Phương có muốn add thêm điều gì? Không, ý ông nói là nếu như các bạn ngồi ở trong bất cứ cái hội thảo nào, ví dụ như là hội thảo về nông nghiệp, hội thảo về lúa gạo, thì hầu như không bao giờ chúng ta phải đặt câu hỏi là thế nào là nông nghiệp, thế nào là lúa gạo, và chúng ta chỉ quan tâm việc sản xuất là thế nào thôi. Nhưng với bất kỳ các cái hội thảo nào liên quan đến creative industry thì cái câu hỏi đầu tiên mọi người sẽ băn khoăn là thế nó là cái gì vậy? Đúng không? Thế nó là thực sự nó là cái gì vậy? Cái khái niệm này nghĩa là gì? Nó có fit với thực tế không? Cái gì thì được coi là creative industry? Thì cái câu hỏi về khái niệm nó đã luôn luôn là xảy ra ở bất cứ cái hội thảo nào. So what we have is a round hole called culture, and we've got a square peg called creative industries, and we have spent 30 years trying to put culture into a square hole. Culture is not an industry, it's a part of the social world. But we've spent 30 years trying to make it look and feel and work like an industrial sector.
And I think we have failed very badly. Vâng, đây thì ông cũng nói rằng là chúng ta chẳng hạn như là trong rất là nhiều năm, trong khoảng độ trong khoảng 30 năm thì pop culture đôi khi cũng được xem như là được đưa vào một cái lỗ rất là vuông, và nhưng mà cũng có thể là cần phải xem là culture, văn hóa, không như là ngành công nghiệp. Cô Phương có thể ông ấy nói rằng là chúng ta đã dành mất 30 năm để cố nhét văn hóa vào một cái khuôn khổ, một cái gọi là công nghiệp, và chúng ta thực sự đã thất bại thảm hại. So this idea of turning culture into an industry is itself a cultural policy. And on the right there, Margaret Thatcher in 1981, she said she wanted to destroy the collectivist society of the UK. If you change the approach, you really are after the heart and soul of the nation. Economics are the method, but the object is to change the heart and soul. On the left, a sociologist, Will Davies from London Goldsmiths, said the economy is cultural. Markets, property rights, work, consumption produce distinctive identities and affects, not as side effects, but as integral components of how they operate. Vâng, ở đây thì có một cái lời trích của Will Davies. Kinh tế thì là những cái thị trường, văn hóa, rồi những cái quyền về các cái tài sản này, rồi những cái sự tiêu thụ and consumption produce. Yeah, what Will Davies is saying is that economies, the way we organize the economy, changes how people are and changes how people act. So it's as much a cultural policy as cultural policy. Chỗ này cho em nhiều cô Phương. Sorry, it's actually difficult. Vâng, bởi vì là một trong những cái lập luận để biến cái văn hóa thành kinh tế hay là sản phẩm kinh tế này, thì người ta lập luận rằng bản thân kinh tế nó cũng chính là văn hóa. Tức là cái cách mà người ta tiêu dùng, cái cách mà người ta vận hành kinh tế nó thể hiện rất nhiều cái khía cạnh về văn hóa. Thì cho nên là bản thân kinh tế nó cũng có thể phải được nói đến trong các cái chính sách văn hóa, và cái công nghiệp văn hóa nó tức là văn hóa có thể được nhìn như là một khía cạnh kinh tế, như là kinh tế. So what I'm saying in a simplified way is the language of economics, the language of a certain kind of market economics has taken over cultural policy, because, like we saw, that's the only way it can get money. But also that the language of economics has become, it's become our second nature. It's become like normal. So the language of economics, promoted by business schools, by, you know, the Harvard Business School, by consultancy firms, McKinsey, KPMG, this has become the language in which we talk about reality. And I think this has produced a very bad situation for culture, because it's turned culture into an industry. Đây thì giáo sư cũng đang thảo luận rất là nhiều các cái vấn đề về lý thuyết ấy, và chắc là tôi cũng xin dịch, và có thể một số chi tiết thì cô Phương sẽ hoặc là bổ sung thêm hoặc là correct thêm, vì là giáo sư O'Connor thì cũng có rất là nhiều những cái khái niệm cũng như là các cái tranh luận nó cũng phức tạp và cũng rất là critical. Thì ở đây thì là ông nói về việc là cái ngôn ngữ của economics, của kinh tế, thì nó đã gọi là đôi khi nó trở thành một cái thứ một cái ngôn ngữ thứ hai khi mà nói về văn hóa. Và khi mà quan điểm về văn hóa ở đây thì nó có những cái góc nhìn về văn hóa mà được cổ vũ bởi các cái trường về kinh doanh, ví dụ như là McKinsey chẳng hạn, những cái quan niệm mà tiếp cận về văn hóa với góc nhìn về kinh tế. Nó như là một cái góc nhìn, một cái ngôn ngữ thứ hai khi mà nhìn về văn hóa.
Vâng, tôi xin nói rõ hơn thôi. Tức là khi mà với những cái nỗ lực mà coi kinh tế cũng như là văn hóa ấy, thì nó đã khiến cho cái ngôn ngữ về kinh tế nó chi phối các chính sách văn hóa của nhà nước, của chính phủ. Và nó dường như một là nó cái việc là dùng cái ngôn ngữ kinh tế ở trong các cái chính sách kinh văn hóa ấy, nó là cái cách dường như là hữu hiệu nhất để kiếm tiền. Thứ hai là cái ngôn ngữ về kinh tế nó dường như nó tạo nên cái nation, nó được thúc đẩy bởi các cái công ty, các trường đại học. Và cái ngôn ngữ này, cái ngôn ngữ kinh tế ở trong chính sách văn hóa này nó dần dần nó biến văn hóa trở thành công nghiệp. So this is not to say that there are not very big cultural industries. The cultural industries, the producers of culture, television, music, computer games, they are clearly very big commercial sectors. But that is only part of what a cultural policy is about. Cái công nghiệp văn hóa thực ra nó là một cái khái niệm rất là rộng, vì nó bao hàm tất cả những cái ngành như về điện ảnh, về về phim ảnh vân vân, TV, và nó trở thành một cái thứ công nghiệp có tính thương mại rất là lớn. Thế nhưng mà cái culture industry ấy, cái công nghiệp sáng tạo, công nghiệp văn hóa, nó chỉ nên được coi là một phần của chính sách văn hóa mà thôi. So let me go back to this definition again. Those industries which have their origin in individual creativity, skill and talent, and which have the potential for wealth and job creation through the generation and exploitation of intellectual property. Now, this was a very powerful idea because it meant that actually wherever a nation or a city has creative individuals, they can become a creative powerhouse. This is a new industry that's based in individual creativity, skill and talent. This is great. Everybody can become creative. Every place can develop a creative economy. Quay trở lại một chút với cái khái niệm mà đã được có thể nói là rất là xính ở trong các cái báo cáo, thì công nghiệp văn hóa là gì? Công nghiệp sáng tạo là những ngành công nghiệp mà bắt nguồn từ sự sáng tạo của cá nhân, kỹ năng và tài năng, mà nó có tiềm năng cho sự giàu có và tạo ra sự giàu có và việc làm, mà thông qua đó các cái thế hệ thông qua cái sự luân chuyển và khai thác cái trí tuệ nhân tạo. Thì cái khái niệm này nó rất là powerful, nó rất có sức mạnh, bởi vì là nó hàm nghĩa rằng là bất cứ một cái dân tộc hay một thành phố nào ấy, mà nó sở hữu những cái cá nhân sáng tạo này ấy, thì nó sẽ trở thành những thành phố và những dân tộc rất là mạnh mẽ, bởi vì nó hàm chứa những cái con người sáng tạo. So this is where we get Richard Florida. So the creative class, creative cities. If the new creative economy is about creative individuals, skill and talent, then cities, whole nations should attract that creative talent. They should try and get as many of these people in as possible. Và điều này thì nó dẫn đến cái khái niệm khác như là tầng lớp sáng tạo, thành phố sáng tạo. Bởi vì người ta cho rằng là nếu như cái đất nước nào mà nó càng attract, càng thu hút được những cái giai tầng sáng tạo này, càng nhiều cái tầng lớp sáng tạo này, thì cái dân tộc đấy nó sẽ rất là mạnh mẽ và nó có thể trở thành một dân tộc sáng tạo. And Richard Florida says, if workers control the means of production today, that's because it's inside their head. They are the means of production. Their heads are the means of production. And so creative people control the means of production. That's what Richard Florida says. Richard Florida, khi mà ông ấy viết cuốn sách Sự nổi lên của tầng lớp sáng tạo này ấy, thì ông ấy cũng tranh luận rằng là như vậy thì người công nhân ấy, khi mà người ta làm những cái trong cái chu trình sản xuất ấy, thì nó từ trong cái việc làm của họ, nó từ trong đầu óc của họ, từ trong sự sáng tạo, từ trong chính cái tư duy của họ. Thế cho nên là và họ có thể có khả năng để quản lý các cái phương thức sản xuất, bởi vì họ chính là cũng là cái giai tầng có thể coi là giai tầng sáng tạo, bản thân những người công nhân. So I do not know how many people in the room has worked in a commercial cultural industry, but you will know that if you have worked in that industry,
You are very creative, hopefully. You have got an education, you have skills and talent, but you do not own the intellectual property that you produce. They own it. The people who run the company own it. Tôi không biết là trong phòng này có bao nhiêu người làm trong lĩnh vực công nghiệp sáng tạo. Và các bạn có thể là những người rất tài năng, các bạn rất có trí tuệ, các bạn có rất nhiều những cái khả năng sáng tạo khác nhau, nhưng bạn lại không sở hữu cái trí tuệ sáng tạo của chính bạn, mà các công ty họ sở hữu cái điều đó. So while we've all been talking about creative industries and how they're going to grow and help us, the actually existing cultural industries have become something completely different than how we have been describing them. Cho nên là tại sao chúng ta lại nói về công nghiệp sáng tạo? Bởi vì bản thân như vậy thì cái sự tồn tại của công nghiệp sáng tạo mà khi mà chúng ta không thể cá nhân người ta không thể sở hữu chính cái quyền sở hữu sáng tạo, cái sự sáng tạo từ trong bản thân một cá nhân ấy, thì cái sự tồn tại của cái gọi là công nghiệp sáng tạo này cũng cần phải được xem lại. So again, you don't need to translate the whole slide, but so this is just one book. There are many books. This is what the reality is, not creative individuals with their Apple Macs in cafes being creative, but they're saying 3 huge global corporations own most of the world's music. They design the streaming, so they're talking about Spotify, Disney, Apple, Google, YouTube, Amazon, all the way through the cultural industries in music, film, TV streaming, computer games, publishing. They're all dominated by a tiny handful of very powerful global corporations. And if you don't believe me, go on the internet and find out. Cho nên là nếu như chúng ta nhìn vào thực tế hiện nay, thực tế đời sống thì sự thật là có rất nhiều con người sáng tạo ngoài kia có thể ngồi trong cà phê, họ tự sáng tạo ra những cái thứ mà nó có rất có tính sáng tạo. Nhưng trên một bức tranh toàn cầu thì tất cả những cái sở hữu, hay là chúng ta nhìn vào các cái công ty âm nhạc lớn nhất, những cái công ty tức là tất cả những cái sự sở hữu về các cái tài sản trí tuệ này thì nó thuộc về một nhóm các cái công ty rất là nhỏ nhưng rất là powerful, rất có sức mạnh ở trên thế giới như là Google, Disney, Spotify, vân vân. Họ sở hữu toàn bộ những cái ngành công nghiệp, cái sản phẩm công nghiệp liên quan đến trong ngành công nghiệp sáng tạo như là âm nhạc, như điện ảnh, vân vân. So, of course, there is no way that countries like Vietnam and there is no way countries like Australia will ever get a globally competitive creative industries. It will never happen, not in the current settings. Because what we do when we promote creatives and creative hubs is actually produce lots of creative ideas, and all the ownership of the IP, the profits, if you like, go to a few global corporations. Và tất nhiên là sẽ không có một cách nào mà những cái đất nước như là Việt Nam và ngay cả Úc sẽ có thể cạnh tranh với cái nền công nghiệp văn hóa trên toàn cầu. Khi chúng ta thúc đẩy công nghiệp văn hóa hay là công nghiệp sáng tạo thì mặc dù chúng ta có thể có rất nhiều các cái ý tưởng sáng tạo, nhưng mà cái lợi nhuận của cái ngành công nghiệp sáng tạo này nó chỉ thuộc về một số các cái công ty toàn cầu, những cái công ty lớn mà thôi. And we might say the same about the creative city. But I'm not going to talk about the creative city except to say that what's the idea that the creative city promotes creatives has been shown to be not true. The creative city benefits real estate companies and hotel chains, cafe chains, restaurant chains. It does not benefit creatives. Tương tự như vậy, thành phố sáng tạo cũng như vậy, cái khái niệm thành phố sáng tạo hay là cái sự thúc đẩy cho thành phố sáng tạo cũng như vậy. Bởi vì là khi mà chúng ta thúc đẩy cho cái ý tưởng sáng tạo, thành phố sáng tạo đó thì cái lợi ích nó vẫn thuộc về
các cái chuỗi khách sạn, chuỗi nhà hàng, chuỗi công ty, chứ nó không phải thuộc về những cái cư dân thành phố đó. So this is an interesting slide if you can follow it. It's the classic cycle of creative gentrification. So old factory, and then some artists move in and make it a little bit nicer. And then it becomes a creative cafe. And then it becomes, you can't see, creative apartments. So, and then, interesting, those creative apartments begin to fall down and we end up with things. So it's actually about the rise and fall of the creative city. Cái bức tranh này nó rất là thú vị. Nó bắt đầu bằng một số các cái nhà máy cũ và sau đó thì các cái nghệ sĩ sáng tạo, những con người sáng tạo họ vào đó ở sáng tạo, rồi sự xuất hiện của các cái chuỗi cà phê sáng tạo và sau đó thì and the department, creative department and the photo. Yeah, and then this is where they turn into apartments. Và sau đó thì nó chuyển thành các cái and then they go down as well. Các cái căn hộ. So, và sau đó thì nó trở thành nó bị gọi là gì? Bị suy sụp. Yeah. Anyway, so this is a quote again. Don't do it. But what I want to say here is that economic model that I've been talking about, that we saw right at the very beginning, is dead. And this quote, don't believe me, this quote is from Martin Wolf, who's the long-time associate editor of the Financial Times. So he's very famous, you know, he just published a very big book but he says that he doesn't call it neoliberalism. He says laissez-faire capitalism has produced some terrible social and political and economic problems. And we've got to see it as finishing. Đoạn này khá là nhiều các khái niệm kinh điển. Mostly it's just Martin Wolf says neoliberalism is dead. That system is finished. Cái mô hình kinh tế mà tôi nói từ đầu ấy, cơ bản là nó đã không còn tồn tại nữa. Mà giống như cái câu nói của Martin Wolf, tức là cái chủ nghĩa tân tự do nó đã chết rồi. Okay. It's dead. It's dead. Why? Why? Can you explain a bit? Oh, it's dead because it generates wealth. It generates wealth for the few, but the great majority own few assets. They're unable to insure or protect themselves against such obvious misfortunes as loss of a job, illness. And he's saying that we've got rising inequality. Most people are insecure in their work. He's talking about the West, he's not talking about Africa, and that it's undermining democracy. I mean, this is the editor of the Financial Times. Cái chủ nghĩa tân tự do nó đã chết bởi vì như ông ấy nói rằng là cái thế giới này nó ngày càng trở nên bất ổn hơn. Cái tầng lớp lao động họ cũng không còn thể tự bảo vệ được mình khỏi những cái sự bất định về sự việc mất việc làm. Cái sự giàu có đấy nó chỉ đem lại lợi ích cho một số lớn, và điều này nó dẫn đến, tức là cái sự ngày càng bất định của thế giới này nó càng hiện ra rõ hơn đối với tất cả các cá nhân ở trong nó. And this is more the same. I'll skip that one. Well, let me say then, as I introduce this next set of slides, that there are big problems with the economic settings of the last 30, 40 years. And many people are trying to think of the economy in a different kind of way. So, yeah. Và như vậy là có một sự thay đổi rất là lớn với việc sắp đặt cái nền kinh tế hoặc cái cấu trúc kinh tế trong vòng 30-40 năm qua. Người ta bắt đầu có những cái phương thức suy nghĩ rất là khác về kinh tế. So these are just a sample of what's happening, different kind of community economics, different kind of sustainable economics, etc. These are just different ideas now about a different approach to economics.
Đây là những cái tiếp cận rất là mới về các cái mô hình kinh tế, các cái ý tưởng về phát triển bền vững, các cách tiếp cận khác nhau. So, this is one kind of famous example. It was a New York Times bestseller, and this is an economist, Kate Raworth, who says, "Okay, the point of an economy is to provide the social foundations, to provide for a decent life for everybody. It's not to grow, it's not to generate GDP, it's to provide the basics. But it's got to do so within the ecological limits." So that's her donut. So on the outer is the ecological limit, the ceiling, and in the middle is the social foundations. Ở đây là một cái mô hình về các cái một cái mô hình ở trên New York Times, và trong đó thì gọi là cái mô hình donut economics, và cái quan điểm chủ đạo đó là cái điều quan trọng không chỉ là về tăng trưởng, về việc tạo ra GDP, mà còn quan tâm đến những cái giới hạn về sinh thái, rồi những cái vấn đề về social foundation. Phương có thể bổ sung thêm. Tức là cái tranh luận của Kate Raworth là kinh tế ấy, cái nói mà kinh tế, cái cơ bản của kinh tế tức là không phải là tạo ra GDP hay cái gì cả, mà cái cơ bản của kinh tế là cung cấp cái nền tảng cho đời sống cơ bản nhất của con người. Và như thế thì cái đời sống kinh tế của con người nó phải được nằm trong một cái hệ sinh thái tổng hợp, giống như một cái bánh donuts. You might see in the middle there are water, food, energy, health, education. These are taken from the Sustainable Development Goals, the UN Sustainable Development Goals. Cho nên là chúng ta thấy ở trong cái lõi của cái bánh như kìa, nó là những vấn đề rất là cơ bản của đời sống con người, như là nước, thức ăn, sức khỏe, giáo dục, bình đẳng, hòa bình, nhà cửa. Thế thì nó nằm, tất cả những cái cốt lõi này trong đời sống con người nó được theo cái mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc. And you might notice that culture is not in there. Văn hóa thì chúng ta không thấy cái khái niệm văn hóa ở trong đó. Văn hóa không được coi là cái cơ bản. I'll come back to that. But this isn't just academic and economics writing. There is a real change in how countries nations are beginning to look at markets, the state, privatization, all those ideas from the 90s and that we call from the 90s. These are beginning to change. There is now, as we'll see, so we've got things like the Green New Deals, different kinds. This is from the EU. We've got the American Green New Deal. It's now called the Inflation Reduction Act. But they're putting a lot of money into green energy, transition, and the role of the state is not to get out of the way and let the market do the work. The state now leads the market. The state now is in there directing investment in all different kinds of ways. Và tất cả những cái quan niệm, những cái cách nhìn trước đây về từ những năm 90 ấy, nhìn về một như là cái sự thịnh hành liên quan cái quan niệm về tư nhân hóa, về nhà nước vân vân, nó đã thay đổi rất là nhiều. Bây giờ người ta nhìn vấn đề một cách rất là khác, người ta nói nhiều hơn về cái nguồn năng lượng sạch, xanh, người ta nói nhiều hơn không phải là nhà nước. Cái chủ nghĩa, cái gọi là chủ nghĩa tân tự do trước đây ấy, thì nó nhấn mạnh cái vai trò của tư nhân, và nhà nước phải nhường chỗ cho tư nhân và thị trường. Thì bây giờ đến cái quan điểm mới này thì nó cho rằng nhà nước không phải là bỏ mặc thị trường, không phải để mặc cho thị trường muốn phát triển theo cái hướng của nó, mà bản thân nhà nước sẽ phải lead cái thị trường đi theo một cái cách thức nhất định. So China is doing the similar kind of things. It's moving towards investing in infrastructures and those. Trung Quốc cũng như vậy, họ bắt đầu quay sang cái gọi là bước ngoặt xanh, bắt đầu nhìn nhận mọi thứ nó khác với trước đây. So what I'm saying, and now this is a big thing. What I'm saying is that the global economic system
is no longer the same as it was when the creative industries was invented as a term. The world has changed. Cái điều tôi muốn nhấn mạnh từ đầu đến giờ thì tôi chỉ muốn nhấn mạnh một điều là cái nền kinh tế toàn cầu của chúng ta nó đã thay đổi rất là nhiều. Nó đã rất là khác cái thời kỳ mà cái khái niệm công nghiệp văn hóa hay công nghiệp sáng tạo nó được tạo ra. We look at what the United States is doing now. Big levels of state investment. Okay, state investment in its industries, green industries, but also other industries. And you know, the European Union is very upset because the Americas becoming a state-led economic engine again. It's what we call productivism. There's this concern to invest in manufacturing, green manufacturing, but other forms of things. Australia has just set up a national reconstruction fund where it's, after the pandemic, it wants to be able to make things. Because in Australia, nobody makes anything. We just dig up coal and sell it. But they want to make things. We get chip nationalism. You know what's been happening with the design and manufacture of chips. A global supply chain. Suddenly, we've got to protect our chip in silicon, computer chip industry. So we've got a fracturing world order. Simply put, the world of the 1990s of free markets, small state, global trade has come into some kind of crisis, let's say. Cái bức tranh thế giới thay đổi toàn cầu này có thể nhìn thấy ở rất nhiều các quốc gia khác nhau. Ví dụ như là ở Mỹ, bây giờ họ đã quay sang cái chuyện là phát triển năng lượng xanh, năng lượng sạch. Mà cái này thì cũng khiến cho châu Âu cũng nhấp nhổm không yên. Mỹ đã thay đổi cái quan điểm. Rồi nước Úc thì họ cũng có cái quỹ tái tạo dân tộc và cũng nhấn mạnh vào cái năng lượng, cái sản xuất một cái cách mới. Hay là thế giới thì nó còn có cái gọi là chủ nghĩa dân tộc chip, tức là sử dụng cái liên quan đến công nghệ. Và tất cả những điều này nó làm cho cái trật tự thế giới liên quan đến các cái sản xuất nó cũng đã thay đổi. Và những thứ mà những năm 90 người ta hay nói đến rất nhiều như là thị trường tự do, rồi toàn cầu hóa vân vân, tất cả những thứ này nó đã kết thúc, nó đã không còn là cái thứ của cái thời đại bây giờ nữa. Nobody is talking about knowledge industries. They're talking about intellectual property rights and research. They're not talking about knowledge industries, and they are definitely not talking about creative industries. Nobody is talking about creative industries. Nowadays? Sorry? Nowadays, yes. It's disappeared from the radar. Và một cái điều thú vị là bây giờ người ta không nói về công nghiệp sáng tạo nữa, nó biến khỏi cái từ vựng luôn. Người ta nói nhiều đến trí tuệ, sở hữu trí tuệ, chứ người ta không còn nói đến tri thức, công nghiệp tri thức hay là cái công nghiệp sáng tạo nữa. Nó không còn một cái thịnh hành nữa. And I use this as an example. This was the United Kingdom during the pandemic. And in the pandemic, as everywhere, creative workers, if you like, artists, creative workers had a very, very bad time for lots of reasons. And they were saying, because many of them are self-employed, many of them work short contracts, so of course they weren't getting money from the government, and they were saying we're in bad times, the performance, cinemas, everything's closed down, and we're not getting any money. What are you going to do? And the answer of the UK government, this is actually Sunak, the current Prime Minister, he said, get a better job, get a job in cyber. That was the answer. Và đây là một cái ví dụ ở Anh. Thì ở cái thời kỳ mà Covid xảy ra ấy, thì cái đời sống của những người làm nghề sáng tạo nó rất là khổ, nó rất là khó khăn. Các nghệ sĩ hay là những người làm cái công nghiệp sáng tạo này thì bởi vì họ thường là tự làm, họ có những cái công việc cá nhân tự làm, cho nên là khi mà pandemic xảy ra, cái Covid xảy ra ấy, thì họ không có một cái nguồn sống nào cả, vì nhà nước họ không tài trợ cho cái đầu đó. Và khi họ các cái chương trình biểu diễn và tất cả mọi thứ đều phải đóng cửa,
Thì cái câu hỏi đặt ra là bây giờ họ sống bằng cách nào, thì chính phủ đã trả lời là vậy thì hãy tìm một cái nghề tốt hơn. Thay vì kêu ca thì hãy tìm một cái nghề khác, mà cái nghề đấy có thể là cái nghề mà trên cyber, tức là không gian mạng. So basically, after 30 years of creative industries, with all their big reports, you've seen all the reports, there's so many reports. After 30 years, when it comes to the crisis, nobody cares about the culture, creative industries, that they forget about them. It's been a 30-year failure to get culture and creative industries at the center of policy making. It's actually marginal and ignored. Như vậy là sau 30 năm đổ rất nhiều nỗ lực, đúng không, để đấu tranh cho cái gọi là công nghiệp văn hóa, công nghiệp sáng tạo, với rất nhiều các cái báo cáo, rất nhiều các cái cơ quan nói về cái công nghiệp sáng tạo này, thì khi mà diễn ra cái sự khủng hoảng, khi cái sự khủng hoảng đã xảy đến, dường như không còn ai quan tâm về cái công nghiệp văn hóa và cái công nghiệp sáng tạo này nữa. Họ không quan tâm những cái nghệ sĩ sáng tạo, những cái cá nhân sáng tạo này nữa, mà nó dường như nó bị bỏ qua, nó bị lờ đi, và nó trở thành một cái gì đó bị lề hóa, marginalized. Như vậy là cái việc nỗ lực này nó đã bị thất bại để đưa cái công nghiệp sáng tạo hay công nghiệp văn hóa vào trung tâm của chính sách của nhà nước. So these are the famous Sustainable Development Goals, and as I mentioned previously, culture is not there. Như chúng ta thấy cái mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc thì không có văn hóa ở trong các cái mục tiêu này. So UNESCO tried to argue that culture should be there because it's the creative economy. And they said, well, if it's an industry, it goes under industry. So there was no, we have poverty, issues about education, health, basic services, basic needs, and culture is not present. Như vậy là khi mà cái mục tiêu phát triển của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững nó không có văn hóa, thì UNESCO cũng đấu tranh để muốn đưa văn hóa vào trong các cái mục tiêu phát triển này. Nhưng mà cái tranh luận, cái phản ứng của họ là nếu như coi văn hóa là công nghiệp, thì cái công nghiệp văn hóa đấy nó phải chui vào cái ô công nghiệp. Còn tất cả những cái basic, những cái cơ bản nhất, ví dụ như là về giới, về nước uống, về thức ăn, về tất cả những cái cơ bản đó, thì nó không có cái gọi là văn hóa ở đây. So in 2021, I believe, the United Nations has set out its new global agenda called Our Common Agenda. This is the Director General, and he talks about the need, all the global problems we face. We need global solidarity. We need to make sure nobody is left behind. We need to renew the social contracts globally. Culture is not mentioned one time. Well, actually, one time it is mentioned. In the whole document. Năm 2021 thì Liên Hợp Quốc có đưa ra một cái nghị trình mới, và trong cái nghị trình này thì họ nói rất nhiều về việc là những cái vấn đề toàn cầu nó đang diễn ra trên khắp thế giới. Toàn cầu chúng ta phải đoàn kết lại, phải thay đổi quan điểm, phải đấu tranh, vân vân. Không ai được bị bỏ lại phía sau, vân vân và vân vân. Nhưng không có một lần nào, và ông nói là hình như có một lần duy nhất có đề cập đến chữ văn hóa. Còn hầu như trong cái nghị trình này của Liên Hợp Quốc họ không hề đề cập đến văn hóa. So in 2022, in September, UNESCO had a very big conference in Mexico City, and at that time they tried to restate a cultural policy for a new kind of epoch. And you don't need to translate the quote, it's just saying that the world is facing many, many difficult and complicated problems. Và đến năm 2022 thì Liên Hợp Quốc có tổ chức một cái hội thảo lớn ở Mexico, và bắt đầu nhắc đến cái việc là phải có một cái chính sách văn hóa mới trong một cái thời đại mới. Và trong đó thì họ nhấn mạnh rất nhiều về những cái vấn đề toàn cầu đang phải đối mặt. But they say these challenges, and this is the final declaration. So I believe your Minister of Culture, she was there in Mexico. The final declaration was these challenges call more than ever for reinvesting in the transformative role of culture in public policies
to the full exercise of fundamental human rights. So cái tuyên bố cuối cùng này của Liên Hợp Quốc, tuyên bố của Liên Hợp Quốc trong cái hội nghị này, đó là những cái thách thức này nó đòi hỏi hơn bao giờ hết cho việc là chúng ta phải đầu tư lại vào cái vai trò và tính chất chuyển đổi của văn hóa trong chính sách công, đặc biệt là trong sự quan tâm đến những cái quyền của con người tối thiểu cơ bản. And they are now calling for culture to be seen as to be made a sustainable development goal, and culture to be called a global public good, not a creative economy, but a global public good. So this is from UNESCO. Và từ 2022 thì văn hóa được coi là một trong những mục tiêu bền vững, mục tiêu phát triển bền vững, và văn hóa phải được xem là một hàng hóa công toàn cầu. And I will talk about this next week at VCAS. Tuần sau thì tôi sẽ nói về chủ đề này ở VCAS, ở Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia. So this is what I'm now going to say something direct, which is I think the task before us is to say first, culture is not an industry. Tôi sẽ không nói quá nhiều, nhưng có một cái điểm tôi muốn nhấn mạnh ở đây là văn hóa không phải là một ngành công nghiệp. We've got to move it out of industry and realign it with health, education, social welfare, basic infrastructure, those social foundations. Chúng ta phải chuyển văn hóa sang một cái gì đó cơ bản hơn, và tương tự giống như là sức khỏe, giáo dục, phúc lợi xã hội hay là hạ tầng cơ bản nhất của con người. And that's very difficult to think because we've had this 30 years of thinking about it as an industry. Điều này khá là khó khăn vì chúng ta đã mất 30 năm để nghĩ văn hóa như là một ngành công nghiệp. So I've been thinking about how is culture part of the social foundations? If the social foundations involve health, education, clean water, roads, electricity, the basic things that everybody needs. Where is culture in that? And these are just two quotes. One is from the United Nations Declaration of Human Rights. Everybody has the right to freely participate in the cultural life of the community, to enjoy the arts, to share in scientific advancement and its benefits. Very simple, but that's I think where we need to start. Như vậy là sau 30 năm vật vã, đúng không? Sau 30 năm rất là hứng thú với cái việc coi công nghiệp văn hóa như là một cái ngành công nghiệp văn hóa, thì bây giờ chúng ta lại phải bắt đầu nghĩ về văn hóa như là một cái nền tảng cơ bản, social foundation, đúng không? Giống như là sức khỏe, giống như là nước cơm ăn thức uống, giống như là phúc lợi xã hội. Và như vậy nó khiến chúng ta phải bắt đầu trở lại với cái lời tuyên bố của Liên Hợp Quốc vào năm 1948, một cái rất là cũ nhưng lại là một cái điểm xuất phát hiện tại. Đó là tất cả mọi người đều có quyền tự do tham gia vào đời sống văn hóa của cộng đồng, tham gia vào nghệ thuật, thưởng thức nghệ thuật và chia sẻ những sự tiến bộ khoa học và cái quyền lợi của nó, lợi ích của nó. So what does that mean? This is a nice quote from a guy that now lives in West India, and he's saying this is what that looks like. He says art is closer to people than at any other time in history. People make and compile music. They design interiors and do makeovers on their bodies. They watch more television and more movies. They think about food and clothes. They write software, surf the net, play online games, etc., etc. He's talking about there is this huge explosion of people doing everything from music to tattoos to gardens to creative writings. And he says, this is where we are now. Và Stefano Hani thì đã có một cái phân tích mà tôi thấy rất là hay, là nghệ thuật bây giờ gần với con người hơn bất cứ bao giờ trong lịch sử. Con người có thể tạo ra, làm ra âm nhạc, đúng không? Họ có thể thiết kế nội thất và trang trí chính cơ thể của họ. Họ xem TV, đúng không? Và họ làm TV. Họ có thể nghĩ một cách rất là sâu sắc về thức ăn và nước uống. Họ có thể viết các cái phần mềm, software. Họ có thể lướt sóng những cái video âm nhạc, chơi game cùng với nhau. Họ đối mặt, nghiên cứu và làm tất cả những thứ về ngôn ngữ, di sản toàn cầu. Họ đã thực hành rất nhiều thứ về nghệ thuật, từ những cái âm nhạc rất là cơ bản cho đến làm vườn, cho đến viết
một cách sáng tạo. Và đây là tất cả những thứ mà rất là có thời trang, đúng không? Ví dụ như mỹ thuật được tạo ra, tức là con người ta gần với nghệ thuật đến với con người gần nhất từ trước đến nay. I mean, it looks great. Everybody doing these things, but how is that? That could easily be just a commercial consumer economy, and I will say we need to rethink how we provide the basis for this kind of human right to express oneself in culture. Cái này thì nó rất là thú vị, nhưng mà nó cũng rất là có thể biến thành thương mại hóa tất cả những thứ này. Nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta cần nghĩ về cái góc độ là cái quyền cơ bản của con người, nó như là những cái quyền rất là cơ bản, thay vì chỉ nghĩ về nó như là một thứ có thể thương mại hóa được. So I've been using these people. A group. They talk about the foundational economy, but now they call the foundational approach. And they say we must begin by looking at what do most people need to live a life, their life. What do they need? So they look at. Well, I'll come to that in a minute. And what they say is we've been talking about GDP and growth, but what does GDP mean? It doesn't mean much to people. So they take a different view. They say, let's break down the economy, this GDP, and look at it in a different way. Và bây giờ trên thế giới là bây giờ người ta bắt đầu quan tâm đến một cái khái niệm mới, đó là kinh tế nền tảng. Cái nền kinh tế nền tảng này nó phải bắt đầu bằng việc suy nghĩ lại cái gì là cái cơ bản nhất mà con người ta cần trong cuộc sống, chứ không phải nghĩ về những thứ như GDP hay là tăng trưởng. Bởi vì thực ra cái GDP nó có nghĩa gì đối với những cái cá nhân con người. Và bây giờ cái nền kinh tế nền tảng này nó bắt đầu tách bạch cái gọi là GDP ra thành những cái học phần như thế này. Tức là người ta không còn nói về GDP nữa, mà cái nhu cầu của con người trong một cái nền kinh tế nền tảng nó được phân ra như thế nào. So if you look at any economy of a city or of a nation, you'll see there's family and community, which I'll come back to. But there is what they call the foundational economy of material and essentials. So they mean electricity, water, roads, food, housing, but they also mean health service, education, social welfare. These are the basics. And then they said there's another section just close to that. They call it the overlooked economy. Small scale businesses or activities. They use hairdressers, cafes, restaurants. I will add, small taxi companies, small local businesses, and at the top is the tradable economy. The fully commercial, profit-driven economy. Và họ phân ra cái nền kinh tế nền tảng này bắt đầu từ cái thứ gọi là kinh tế cốt lõi của gia đình và cộng đồng. Thì tôi sẽ quay lại cái này sau. Nhưng cái cốt lõi cơ bản nhất, cái nền tảng cơ bản nhất của con người đó là những cái nhu cầu về thức ăn, nước uống, nhà cửa, sức khỏe, phúc lợi xã hội. Cái thứ hai là cái nền kinh tế nền tảng mà nó là các cái thứ thiết thân về mặt vật chất. What is the material providential? Providential means to be provided, so yes, services like health or education. Social services. What about core economy of family? That's just he says there's family and community. That's kind of that's a household. Ok, tức là có bốn cái thành phần cái gọi nền kinh tế nền tảng. Cái cốt lõi nhất, sâu nhất đó là cái nền kinh tế mà nó nằm trong hộ gia đình, trong cộng đồng. Cái thứ hai là cái nền kinh tế mà của những thứ vật chất mà có thể cung cấp được như là điện nước, thức ăn, phúc lợi xã hội. Cái thứ ba gọi là overlooked economy, một cái nền kinh tế mà nó là cái nền kinh tế nhỏ mà nó gắn với những cái đời sống hàng ngày của con người, ví dụ như là taxi, ví dụ như cà phê, cắt tóc, làm nail, những cái ngày dịch vụ để người ta đi nghỉ, du lịch.
Và một cái thứ tư của cái hợp phần này nó gọi là tradable economy, tức là nền kinh tế mà nó có tính thương mại hơn. So might be difficult to read, but this is a statistical work by the people in Manchester, but also by myself in Australia. And it's just the employment. So at the very top, you've got, at the very top is for the UK as a whole. So can't see from here, but the green is the material, the infrastructure, the basic kind of basic services, gas, electricity, water, people employed in those kind of sectors. Then you've got the purple, or whatever. Purple is people involved in services, education, health, social welfare. The yellow is this overlooked economy, the small scale local businesses. And the blue is the big commercial sector, the fully commercial sector. In the UK as a whole, the commercial sector only accounts for under 40% of employment. If you look at the one below, that's Wales. It's a much poorer country. It accounts for 30%. So this highly commerce-driven sector is often just 30% of the whole employment. Chúng ta nhìn vào cái biểu đồ này thì có thể thấy sự phân bố về các cái hợp phần kinh tế ở trong các cái quốc gia, đặc biệt là Anh. Ví dụ như là nếu mà chúng ta nhìn cái màu xanh kia ấy, là những thứ mà liên quan đến vật chất, cái nền kinh tế liên quan đến vật chất. Cái màu nâu kia là những thứ mà được cung cấp. Cái màu vàng kia là những cái kinh tế gọi là small scale, cái gì nhỉ? Underlook. Là cái gì tiếng Việt? Cái việc mà nó rất là các cái dịch vụ kinh tế mà dịch vụ cung cấp small ấy, thì chúng ta thấy rằng là ở nước Anh ấy, thì đến 40% là cái commercial, tức là kinh tế có tính thương mại, tức là cái màu xanh blue kia kìa, nó nhiều nhất. Nhưng mà ở những cái đất nước nhỏ hơn như là xứ Wales thì những cái thứ mà nó dịch vụ có tính chất là tối thiểu, cung cấp kinh tế liên quan đến điện nước, nhu cầu tối thiểu của con người thì nó rất là lớn. Trong khi đó cái nền kinh tế, cái hợp phần kinh tế có tính thương mại của xứ Wales thì nó rất là nhỏ. Nó chỉ khoảng 30% cái lao động việc làm nó nằm ở trong cái màu xanh kia thì nó rất là ít. So they call it overlooked because these, people driving taxis, little cafes, flower businesses, I don't know, they're not seen as important. If you want economic development, you want inward investment, you want a big company to come in, you want capital, big capital. This is how people talk about economic development, that it's all about the blue. Tại sao cái cột màu vàng kia nó gọi là overlooked economy, tức là một nền kinh tế bị bỏ qua? Tại sao nó bị bỏ qua? Bởi vì nó là nền kinh tế của những người ví dụ bán hoa, đi taxi, bán cà phê nhỏ, và nó được coi là nó không quan trọng, cho nên nó đã bị bỏ qua. Người ta cứ nghĩ rằng là phát triển kinh tế là phải đầu tư vào những cái công ty lớn, có vốn lớn thì mới được coi là phát triển kinh tế. And if I was to do that in Vietnam, that I suspect the yellow bit would be really big. Cho nên tôi nghĩ rằng nếu mà nhìn vào cái hợp phần kinh tế này ở Việt Nam ấy, thì cái phần màu vàng overlook bị bỏ qua kia ở Việt Nam nó sẽ rất là lớn. The other important thing is that the green and the purple, the material and the service foundations, they should be, we would say they should actually be provided by or guaranteed by the state, their services. And for the last 20, 30 years, they've increasingly been privatized. But they want to argue that actually we should see these as really about state or local authority provided services in many respects, or guaranteed. Cái màu xanh lá và màu tím kia kìa thì là những thứ cung cấp các cái dịch vụ tối thiểu của con người như điện nước rồi phúc lợi xã hội vân vân. Lẽ ra nó phải rất là lớn, nó phải được cung cấp bởi nhà nước, nhưng mà chúng ta đang chứng kiến một cái quá trình là những cái phần này nó bắt đầu bị tư nhân hóa, chứ nó không còn được tài trợ, nó không còn được cung cấp như là phúc lợi xã hội của nhà nước nữa.
So we tried an experiment and thought, what does the cultural sector look like in this? And this is what it came out as. So, and the material, what communications, fiber optics, telephony, telephones, and the built environment, the built infrastructure. I'll come back to that. But then you've got the kind of state. This is a developed thing, but this is a state-provided broadcasting festivals. The local everyday, bookshops, little galleries, music, pubs, and then you've got the big commercial ones at the end. So that's what culture looks like on that map. Vậy thì văn hóa nếu mà tách biệt ra vào các cái hợp phần này của nền kinh tế nền tảng ấy, thì nó sẽ trông như thế nào? Văn hóa và nghệ thuật, nếu mà chúng ta nhìn ở góc độ gọi là cái hợp phần liên quan đến vật chất, cái material, thì chúng ta sẽ thấy những phần như là truyền thông, như là điện thoại, như vân vân ở trong cái hợp phần này, hoặc là những cái dịch vụ cung cấp như là văn hóa nó sẽ nằm ở trong các gọi là thư viện, bảo tàng, phòng tranh, trung tâm cộng đồng, biểu diễn nghệ thuật, rạp hát, lễ hội, văn học, đào tạo nghệ thuật cộng đồng, nghệ thuật công chúng, nghệ thuật công cộng, rồi đồ thủ công mỹ nghệ. Còn nếu mà nhìn vào cái hợp phần là gọi là hợp phần kinh tế nhỏ, everyday, kinh tế hàng ngày kia ấy, thì những cái thứ văn hóa nó sẽ chui vào đó, ví dụ như là các cái câu lạc bộ nhảy, những cái cửa hàng sách nhỏ, những cái không gian sáng tạo, những cái cinema độc lập, các cái rạp chiếu phim độc lập, đài phát thanh địa phương, thủ công mỹ nghệ, các câu lạc bộ thơ, cung cấp nghệ thuật, rồi là những cái lớp dạy nghệ thuật tư nhân, pub và cà phê. Còn nếu mà nhìn ở góc độ có tính kinh tế lớn, hoặc gọi là transactional, có thể thương mại hóa được ấy, thì chúng ta sẽ thấy các cái chuỗi rạp chiếu phim, các cái rạp chiếu phim được thương mại hóa, các cái triển lãm được thương mại hóa, hay là các cái gallery, phòng tranh, các cái lễ hội âm nhạc lớn, radio thương mại, công nghiệp âm nhạc, công nghiệp game, công nghiệp xuất bản, vân vân. Tức là văn hóa nó có thể được nhìn ở trong tất cả các cái hợp phần này của nền kinh tế nền tảng. So if you think back to the definition, the DCMS definition about creative individuals and intellectual property rights, you will see that it just does not apply to most of these activities. That definition of creative industries. Many of those things, parks, libraries, little cinemas, many of those are state funded. Many of the bookshops and little small scale things, they don't deal in intellectual property. Most of them actually don't make a living, but they very small amount of money perhaps, they get money in different ways. So it's actually only the last bit that actually is involved in intellectual property rights and those kind of things, profit-driven commercial things. So, nếu như chúng ta quay lại cái định nghĩa ban đầu mà tôi có nói đến, cái định nghĩa về công nghiệp sáng tạo như là những cá nhân sáng tạo và như là những người có khả năng, có quyền sở hữu trí tuệ, thì chúng ta nhìn vào các cái phân chia này ở các cái hợp phần ấy, thì chúng ta thấy nó không thích ứng. Bởi vì những cái thứ như là chúng ta thấy liệt kê ở đây, ví dụ như là công viên, thư viện, phòng tranh, vân vân ấy, cuối cùng thì cũng thường là nó sẽ thuộc vào một nhóm nào đó và nó không liên quan đến, và họ sẽ không có cái sở hữu trí tuệ với nó. Hay là những cái kinh tế hàng ngày kia họ cũng không có cái gọi là sở hữu trí tuệ với nó, mà cuối cùng chỉ có cái hợp phần to nhất, cái hợp phần mà có thể thương mại hóa như kìa, là người ta có cái quyền hoặc người ta có thể làm cái công việc là đăng ký cái quyền sở hữu trí tuệ mà thôi. And if you think about a creative city, a city that's things are happening, there's an active street life, there's events happening, it's a city that you would like. A lot of it is about those two middle bits. A museum and a gallery up there, be great, and then all these little small scale activities happening in the streets and down the side of streets. That's where a creative city happens. Và nếu như chúng ta nhìn vào cái thành phố sáng tạo ấy, thì tất cả những cái hoạt động mà chúng ta muốn một cái thành phố sáng tạo có,
như là những cái thứ biểu diễn rồi phòng tranh rồi những cái thứ mà nó gắn với cái gọi là thành phần sáng tạo thì nó lại nằm ở hai cái hợp phần giữa kia, chứ nó không phải là cái thứ hợp phần mà có khả năng đăng ký trí tuệ sở hữu, nó lại nằm ở cái thứ rất là hàng ngày kia. Thì đấy là một cái thành phố sáng tạo mà chúng ta mong ước, thì nó lại chui vào hai cái hợp phần ở giữa, cái đời sống hàng ngày và cái. But the model of creative industry is to say everything should become blue. We must try and make everything as blue as possible. Và cái cách mà chúng ta đang nói về công nghiệp sáng tạo, tức là chúng ta đang muốn tất cả những thứ nằm ở trong ba cái hợp phần nhỏ kia nó được chuyển sang cái hợp phần màu xanh kia, để nó có tính thương mại, để nó có tính kinh tế. And I'm saying maybe we want to make everything go that way. Trong khi tôi thì đang nói rằng là chúng ta làm cho tất cả thứ màu xanh kia nó biến vào những cái hợp phần nhỏ kia. Now, I don't want to. This may sound like, oh, back to the state, back to the Soviet model. I am not saying that, because the everyday is very much about small-scale markets, and it's not state-funded really. It's about small markets, small businesses, if you like. Not really businesses, a little, but it's a market. Và khi tôi nói như vậy thì chắc mọi người lại sẽ nói là ô, thế thì quay lại cái thời xa xưa, lại quay về cái thời Xô Viết à? Nhưng mà không phải như thế, bởi vì là khi mà tôi nói rằng là chúng ta muốn chuyển tất cả những thứ thương mại theo kiểu kinh tế lớn hoặc là thương mại lớn kia về cái hợp phần giữa kia, hợp phần màu vàng, màu tím kia, thì thực ra nó vẫn là thị trường, nó vẫn là kinh tế, nhưng nó là một cái thị trường nhỏ, đúng không? Nó là một cái thị trường mà nó gắn không phải là do nhà nước, có thể không phải là nhà nước tài trợ, nhưng mà nó gắn với cá nhân, nó gắn với cộng đồng, nó vẫn là kinh tế chứ không phải là như thời kỳ gọi là bao cấp theo kiểu Xô Viết. So the thing about markets is, first, as I tried to say before, in this sector, in the cultural sector, they're not markets; they are monopolies by very large corporations for all sorts of reasons, but mostly to do with intellectual property ownership. So they're monopolies. And so I'm saying also that there is a limit to the market. The market is very good at many things, but there are limits to what it should do. And we should start to think, well, where are the limits to the market in the cultural sector? Và ngay cả những thứ mà nó có thể thương mại hóa kia, nó cũng không hẳn là thị trường. Bởi vì thị trường thì nó có cái sự, nó lại khác, còn đây nó là mang tính độc quyền rất là nhiều, chứ nó không hẳn là thị trường. Cho nên là chúng ta cũng bắt đầu phải bàn với nhau đâu là cái giới hạn của thị trường. So, and one example that came just recently, I've been doing some work on the employment statistics in Australia, and they have different subsectors, and we looked at video stores, DVD video stores, you know, and they have gone from something like, in Australia, something like 10,000 people to almost zero in 5 years. So, for obvious reasons, we know why. Nobody goes to the video store anymore. Nobody goes buying DVDs. They go to Netflix and whatever. But think about that. So 10,000 people in these video stores, which would be under yellow, the kind of small everyday sector. Some of them were a guy smoking cigarettes and selling DVDs or CDs. Others would be kind of social centres. You get quite interesting video stores. Basically, they were part of that. Small video stores were part of that. But now they have disappeared. All of that value, 10,000 people employed, not well paid, but a little bit, all of that value has now gone into the blue section. It's now gone into Spotify or Amazon or Netflix. They now, and that's Australia, that blue now is taking all those values out of local economies and putting it in a bank somewhere in Northern California. Ví dụ như là tôi đã làm một cái nghiên cứu về việc làm ở Úc, tôi thấy rằng là
nó có rất nhiều những cái điều nó đang diễn ra. Ví dụ như là khi mà nghiên cứu về những người làm trong cái ngành các cái cửa hàng bán video hay là bán DVD ấy, thì khi mà chúng tôi nghiên cứu cách đây 5 năm là có 10.000 người, 10.000 nhân lực đã làm trong cái lĩnh vực gọi là video hay là bán cửa hàng, những cái cửa hàng nhỏ bán video, bán DVD, thì sau 5 năm không còn một người nào, các cái cửa hàng là phải đóng cửa. Thế thì chúng ta đều hiểu lý do là vì là bây giờ người ta không ai đến đi mua DVD vào cửa hàng nữa, người ta sẽ lên mạng, người ta sẽ xem Netflix, người ta không ra các cửa hàng nhỏ để mua DVD nữa. Nhưng cái câu hỏi đặt ra là những cái không gian của cái bán cửa hàng bán DVD video đấy nó đã từng nằm ở trong cái hộp phần màu vàng kia, như là một cái hộp phần kinh tế của đời sống hàng ngày. Và nó ví dụ như những cái người bán hàng họ có thể vừa hút thuốc lá, họ vừa bán hàng, nó thành một cái không gian công cộng, cái không gian giao lưu. Thì bây giờ nó đã biến mất, và tất cả những cái lợi nhuận của cái sự biến mất đấy bây giờ nó chui hết sang cái hộp phần màu xanh kia của các cái công ty lớn, và tiền lợi nhuận của họ sẽ nhét vào một ngân hàng nào đó. Còn những cái 10.000 người kia thì mất việc làm, và những cái giá trị của những cái kinh tế everyday life kia, kinh tế hàng ngày kia nó không còn nữa. So I am going to end at 11 so we can have questions. We're going to talk about education. Yes, so I'm going to fast forward to education. So what I'm saying is I was going to talk about social infrastructure, but I'll jump through. Education in this field is about that. How do you educate for that? So let me see if I go forward. Và bây giờ tôi sẽ, thực ra thì tôi không muốn đi tiếp nữa vì thời gian cũng gần, tôi muốn được nghe câu hỏi nhiều hơn, nhưng mà tôi sẽ nói về vấn đề giáo dục. Vậy thì khi chúng ta nhận thức được tất cả những điều trên ấy, vậy thì chúng ta sẽ đào tạo và giáo dục, chúng ta sẽ dạy cái gì, chúng ta sẽ làm như thế nào? So I suppose let me just go back to one quote. This guy's a musician, and he did a very nice lecture some years ago in which he tried to say, well, why is culture important? And again, the whole quote, you can read it later, but he basically says society is so complex, there's so much going on, so many changes all the time. None of us are experts on everything. So we need a way of keeping in sync, of remaining coherent. And he says, I think that's what culture is doing for us. In sync? Synchronize, together. Cái gì tiếng Việt là đồng bộ. Chúng ta, tôi chỉ muốn quay lại một cái câu quote của ông Brian Eno, là một nhạc sĩ, sáng tác nhạc rất là hay, là thực ra là chúng ta đang sống trong một cái nền văn hóa mà nó sự thay đổi. Có lẽ là cái câu này có nên dịch không? Dịch đúng không? Chúng ta đang sống một cái nền văn hóa mà thay đổi rất là nhanh. Có lẽ chỉ trong vòng 1 tháng thì chúng ta đã thay đổi còn nhiều hơn là những gì đã diễn ra trong toàn bộ thế kỷ thứ 14. Và chúng ta ý của ông ấy là thế giới này nó đã rất là phức tạp, nó thay đổi rất là nhanh, và vì vậy chúng ta cần phải nhìn nhận mọi thứ trong cái sự synchronize, I don't know, đồng bộ hóa. Moving together. Chúng ta phải đồng bộ hóa, tức là chúng ta phải tiến về phía trước một cách tổng thể, đúng không? Đồng bộ với nhau. Hay là nhìn một cách hệ thống. Keeping us coherent, keeping us together. Chúng ta phải. And he says, so he says, culture is a kind of collective ritual, or many collective rituals. And he says, it means that, what he says, the important thing is that we've been together, not just the artists, it means everyone, all the people actually in the community, everyone have been generating this huge, fantastic conversation, which we call culture, and which somehow keeps us coherent and keeps us together. Brian Eno có nói là, cho nên tôi sẽ đề xuất một cái khái niệm mới, một cái quan niệm mới về văn hóa, coi văn hóa như là một loại nghi thức tập thể, một nghi lễ tập thể, một tập hợp của các nghi lễ tập thể mà chúng ta kết nối với nó. Điều quan trọng nhất là chúng ta phải cùng với nhau. Nó không chỉ là các nghệ sĩ như cái cách mà chúng ta vẫn gọi, mà là tất cả mọi người. Tất cả mọi người tham gia vào trong cộng đồng, tất cả mọi người
sẽ tạo ra những cuộc hội thoại thú vị về cái mà chúng ta gọi là văn hóa, và điều đó sẽ làm cho chúng ta kết nối với nhau. And this is what governments now are concerned about, not just governments. How do we keep society somehow together? Not the same, but some, because we know that it's been very fragmented, some places more than others. Think of America, America's kind of permanent civil war. Think of the UK with a big fight, Brexit, not Brexit. There is really deep social conflict. And actually governments now are trying to think, well, how do we keep people together? How do people, that's what they're concerned about now. Và đó cũng là điều mà thực ra các chính phủ bây giờ đều đang muốn, đều đang lo lắng. Vì làm cách nào mà thế giới nó càng ngày nó càng tan mảnh, nó càng nhiều các cái mảnh vỡ, nhiều các cái mâu thuẫn xã hội, thì chúng ta làm thế nào để có thể đoàn kết với nhau, làm thế nào để có thể đi cùng với nhau trong một cái thế giới mà nó càng ngày càng nhiều mâu thuẫn xã hội và các cái mảnh vỡ như thế này. And I think this is so right. So right, okay. Let's go and do this. So I think what cultural education does, can I use this one? I've used this quote again, right? Okay, so this is a picture, a word picture of people doing lots of creative things, lots of different creative things. But how do they choose? How do they, it looks great, but they go and study languages, they go to the arts, they like underground music, they do this, they do that. How do they learn how to do that? And how do the people who make these things, who run the cinemas and make the music, how do they learn to do it? So it looks like this is like a utopian vision of people, but actually how does that culture get produced? How do people learn how to move through culture? And that to me is what education is about. Quay lại cái định nghĩa của Stefano Hani mà tôi nói lúc nãy ấy, khi mà dường như ai cũng là những nghệ sĩ của chính mình, đúng không? Ai cũng có thể tạo ra và làm nghệ thuật hoặc làm sáng tạo. Vậy thì cái câu hỏi đặt ra là họ chọn cái gì, họ chọn làm như thế nào và họ học cách để làm các cái điều đó như thế nào, đúng không? Thì đấy là một cái hiểu được điều đó cũng là một cái cách mà chúng ta hiểu được văn hóa nó đã được tạo ra như thế nào, và theo tôi đó cũng chính là cái mục đích mà giáo dục hướng đến. So yes, okay. So I would say that education is really about how to. It's got to provide the basic understanding of what culture is, both for audiences and also for producers. And I'm the creative industries now, I would say is not at the moment a good development vehicle, and it's certainly not for developing countries. We now have to think about developing new or modernized educational institutions that can develop the cultural infrastructures at different levels. Ok. Và bây giờ tôi muốn nói về cái giáo dục và liên quan đến lĩnh vực này. Thì cái cơ bản nhất của giáo dục ấy là bây giờ chúng ta cung cấp được một cách hiểu biết cơ bản nhất về văn hóa là gì, thực chất văn hóa nó là cái gì, và cái công nghiệp văn hóa thì theo tôi là nó không phải là một cái phương tiện phát triển quan trọng, ít nhất là trong một thời gian nữa, cũng không phải là một cái phương tiện phát triển cho các nước đang phát triển, mà now is the time. Let me say that now is the time, but I'm trying to say, don't copy a creative industries agenda from the West, which the West itself is abandoning. And I think a place like Vietnam can develop a new kind of cultural education based on the reality, its own reality, and the reality of the world as it is now.
Điều mà tôi muốn nói thì tức là đừng có bắt chước, đừng có copy cái mô hình công nghiệp văn hóa của các nước phương Tây, mà trong khi chính bản thân các nước phương Tây họ đang muốn lãng quên nó hay là bỏ qua nó, thì chúng ta đừng bắt chước cái mô hình phát triển công nghiệp văn hóa của các nước phương Tây, mà hãy tạo ra các cái phương thức riêng của mình dựa trên chính cái nền văn hóa bản địa, chính cái phương thức lối sống của chính cái nền văn hóa của mình. So, you know what cultural education does, and this is at all levels, but certainly at universities, cultural education provides the basic foundations for future participation as audiences, as consumers, and as practitioners, creatives. It's for both audiences, citizens, if you want, consumers, as well as people who might want to begin to work in this sector. So that's what cultural education does. And practitioners, and who are the practitioners? The cultural practitioners, creatives, cultural workers, artists, people working in the field of culture. Cho nên là giáo dục văn hóa cần phải cung cấp những cái basic meta goods, những cái thứ hàng hóa có tính chất căn bản, hay là có thể là hàng hóa, siêu hàng hóa, hay là những cái thứ nền tảng nhất để cho một sự tham gia vào tương lai của bản thân những người tiêu dùng hay là những công dân, cũng như là những người sáng tạo, những nghệ sĩ. All right. So what I'm arguing there, I missed some slides that explain it, but let me say, to develop I think universities should provide the cultural education on a general level, but also for people involved as practitioners, creatives later on, and I'll speak about that. But universities should also see themselves as part of the cultural infrastructure. They can work with all that yellow zone of small-scale bookstores, small performance spaces, small art galleries, etc., etc. They can work with the cultural infrastructure as part of, if you like, community development, community capacity. They don't have to work with industry, like phone up Amazon or phone up a big company. They can work with the local cultural sector. So it's not just about creative industry, it's hubs, which I'll talk about, but about all the real cultural infrastructure of everyday life. This surely is where universities connect with local industries. Cái mà tôi muốn nói tức là giáo dục đại học nên cung cấp giáo dục văn hóa ở những cái mức độ chung cũng như là những cái mức độ thực hành cho những người muốn thực hành. Tuy nhiên cái điều tôi muốn nói tức là các cái trường đại học nên coi mình cũng là những cái hạ tầng về văn hóa, tức là tạo ra những cái sự kết nối không phải là với cái nền kinh tế, cái hợp phần kinh tế to kia, cái nền kinh tế thương mại, các công ty lớn, mà nên kết nối với cái kinh tế hàng ngày, với những cái người sáng tạo, những cái các cái hợp phần kinh tế hàng ngày, những cái cộng đồng, các cái local sector, các cái hợp phần dùng những chữ. Tức là đấy là cái trường đại học nên đặt cho mình cái sứ mệnh đó, tức là kết nối với cái nền kinh tế hàng ngày, những cái cá nhân sáng tạo, những cái cộng đồng ở trong cái hợp phần màu vàng như kiểu. We can speak more about this in the questions. I'm going to finish, but so it's not about when I say. So what I would warn really about is the idea of that the creative industry is all about setting up creative spaces, small creative spaces, that the job of a university is to train a small percentage of creatives working in these kind of spaces. I think that's a real problem, and it's a real problem in emerging economies, developing economies. And recently, an economist called Branko Milanovic talked about the comprador intelligentsia. And what he meant was a small group of local people who have picked up some kind of Western knowledge and are trying to apply it locally. And I really feel that I've seen a lot of this, where somebody, let's have a creative hub. I've been to one in London or Sydney. Let's have one here in Vietnam.
and it becomes this space, a nice space, not nice coffee, some nice art, but it has no connection with the communities around it. And you know, and one of the things that I did when I worked, we ran a Masters of European Urban Cultures in the 90s. What we tried to work with our students to do is how to connect, not with those kind of aspects, how to connect with local cultural infrastructures, local kind of urban development at a kind of grassroots level, to make it real for what's happening in Vietnam or Hanoi, if we're here, what's happening there, what the real needs are, not to bring in some, as I call it, the global modern, some flying saucer from New York and park it somewhere in Hanoi. And because this is one of the key lessons from the last 30 years, is a real social divide now in the West between the creative class and the working class. And part of the civil war in the United States, divide, yes. The part of the divide in the United States is working class people with no college education and bad jobs, and educated professionals working in the cities talking about creativity. And that's a real, that can happen very quickly in places like Vietnam if you go that creative industries, startup, creative hub model. Think of it more as a social, the development of the cultural infrastructure. Cái điều mà tôi muốn cảnh báo đó là cái việc chúng ta đang sử dụng các cái ý tưởng và quan niệm của phương Tây khi nói về công nghiệp văn hóa ở Việt Nam. Và đó như là Branko Milanovic đã đưa ra một cái thuật ngữ Comprador Intelligence, tức là một nhóm nhỏ những người mà có thể có tri thức một chút, có kiến thức và đã pick up, chọn lựa một số các kiến thức của phương Tây nhưng mà lại để ứng dụng và áp đặt vào trong các cái bối cảnh địa phương, ở các cái địa phương nhỏ. Và một vấn đề mà tôi nhìn thấy, ví dụ như là họ cũng có thể lập ra một cái cà phê chẳng hạn, những cái cà phê của họ lại không có một cái sự kết nối nào với cộng đồng cả. Thì nó là một cái thứ mà nó không thích hợp để ứng dụng cái tư duy phương Tây, hay là cái cách mà bản thân phương Tây họ đã thấy có vấn đề thì lại sử dụng chính những cái ý tưởng đó. Và đó là một cái bài học rất là lớn. Mặt khác nữa, một cái bài học lớn nữa từ các cái nước đang phát triển và sử dụng cái khái niệm này, đó là sự phân biệt giữa cái tầng lớp sáng tạo và tầng lớp lao động ở phương Tây. Thì trong khi tầng lớp lao động kia là những người mà đem lại cái hợp phần đời sống hàng ngày, đời sống kinh tế hàng ngày nhiều nhất, thì họ có thể là lương lại rất là thấp. Trong khi đó một bộ phận nhỏ những người ngồi có một số tri thức nhất định lại bắt đầu nói về các thứ sáng tạo, trong khi đó lại không thể kết nối được với cái đời sống kinh tế hàng ngày kia. So I think this is there's two more slides, and then we can start. It's very simple what creative arts or cultural, whatever you want to call it. Very simple what you have to do, and it's three things. It's specific skills for the discipline. So if you're teaching film, if you're teaching computer games, if you're teaching popular music or classical music, or creative writing, or design, or fashion, those students need to know everything about fashion, about computer games. They need complete immersion in the history of the field. Practice, they need to be nerds. But anyway, they need to watch loads of films, they need to read lots of books, they need to play lots of computer games. That's one. They need cultural history and cultural theory. With a bit, however that's taught, there's different ways, but they need to know about that to come out. And the third thing is they need to know how their cultural industries are structured. They need to know what the film industry is and how it really is, and the challenges they're going to face when they get into that job. And that can be quite confronting. They need to know the computer games, how that's structured. And that's industry education. And it's very scary, but they need to know how it works and how they can gain the thing through it. So they're the three basic things. Tôi muốn nói là có 3 cái điểm cần lưu ý khi mà chúng ta dạy về giáo dục nghệ thuật sáng tạo.
Thứ nhất đó là các cái kỹ năng chuyên ngành cụ thể, và nó phải được nhúng ở trong bản thân cái lĩnh vực đó về mặt lịch sử và đương đại. Ví dụ như là chúng ta dạy về âm nhạc, về phim, về thời trang, về thiết kế, thì ít nhất những người được học ấy, họ phải hiểu được những kiến thức rất là sâu về lịch sử của bản thân cái lĩnh vực đó, cũng như là những cái kỹ năng rất là cụ thể để có thể làm nghề. Nhưng mà thứ hai là họ cũng phải được học, chúng ta cũng phải dạy về lịch sử văn hóa và lịch sử và lý thuyết văn hóa, có liên quan các cái chính sách văn hóa có liên quan đến cái chuyên ngành đó một cách sâu sắc. Và thứ ba là sinh viên hay là người học ấy cần phải được cung cấp những cái tri thức về cái việc là các cái ngành công nghiệp văn hóa này nó như thế nào, nó thực chất như thế nào, thiết kế của nó ra sao, sự sắp xếp của nó như nào, những thách thức mà nó đối mặt để tìm được những cái công việc ở trong bản thân các cái nghề này. And then finally, I mean, as a national university, you will be teaching leaders in the field, whatever cultural field. And so I think they need to know what's the purpose of culture. What's the point? They need to know what I've just said about the basics. But what is the purpose and what's their role? If you graduate from the national university, what is your role as a creative individual, as part of a creative community, and as part of an institution that you might be going into? And this is less about entrepreneurship, perhaps. I mean, entrepreneurship's fine if it means being clever and flexible, great. But the idea that you're going to be a small business, I don't think we should be stressing that. Maybe we should think about a vocation. The idea of the vocation, Max Weber's idea of a professional calling. Somehow we're called to do this. I don't mean like a priest, but I mean, it's a call. We want to do this. And most artists are. Most cultural people work long hours for very bad pay because they love doing it. So why don't we recognize that? It is some kind of calling. But of course, in a democratic age, we're not training an elite, we're training. So what does that look like? So what does the new cultural worker, the new cultural professional, new creative professional, what does that look like here? And I think there's no reason why you at this university can't work it out anew. Okay, thanks. Vì là tôi đang nói với mọi người ở trường Đại học Quốc gia, cho nên tôi cũng hy vọng là trường Đại học Quốc gia sẽ là một cái nơi dẫn hướng, một cái xu hướng mới, một cái lối cách nhìn khác khi giảng dạy cho sinh viên hay học viên. Thế thì ngoài những cái ba cái thứ mà tôi nói trước cái slide trước về việc là đào tạo sinh viên, thì ít nhất là phải có 3 cái kiến thức đấy, thì còn có những thứ thêm. Ví dụ học viên phải thực sự nhúng mình vào cái câu hỏi là mục đích của văn hóa là gì. Nếu như chúng ta hiểu về bản chất của văn hóa, chúng ta phải đào sâu hỏi vậy thì mục đích của cuối cùng của văn hóa là cái gì. Và thứ hai là cái vai trò, cái sứ mệnh của những người sáng tạo nghệ thuật, của những cá nhân sáng tạo, của các cộng đồng và các cái thiết chế sáng tạo, cái vai trò của mình là gì trong cái thế giới này. Và cũng có lẽ là ở cái môi trường như Đại học Quốc gia, một cái trường đại học hàng đầu, thì có lẽ cũng nên nghĩ ít hơn về cái gọi là kinh doanh, đúng không? Doanh nghiệp hay là những thứ mà kiếm tiền, mà có thể nghĩ về cái vocation, về cái nghĩa là nghề nghiệp. Và ông ấy có dùng là giống như là Max Weber có viết trong cái gọi là professional vocation, tức là tiếng gọi nghề nghiệp, một cái sự thôi thúc mãnh liệt từ bên trong trái tim của mình với cái nghề nghiệp. Và trong một cái kỷ nguyên dân chủ thì chúng ta có thể nghĩ về cái nghề nghiệp này một cách sâu sắc hơn. Và cuối cùng thì nhận thức được toàn bộ về cái công nghiệp, cái người sáng tạo, cái công nghiệp sáng tạo, rồi là tất cả những cái điều này nó sẽ trông như thế nào, nó sẽ có hình hài như thế nào ở trong cái thời đại ngày nay. So thank you for your attention. Vâng ạ. Hôm nay đảm nhiệm rất là cảm ơn giáo sư Justin Corner vì là một cái bài nói chuyện rất là thú vị, vì nó giống như là một cái sự cảnh báo. Khi hôm qua chúng tôi có post lên cái trên Facebook là rằng là cái buổi nói này nó sẽ hữu ích với cả những người yêu thích văn hóa, giảng dạy văn hóa, và cả những người đang say đắm với cái khái niệm công nghiệp sáng tạo, công nghiệp văn hóa. Thì đôi khi cái sự say đắm đấy của chúng ta cũng phải gói lại một chút, hoặc là lùi lại một chút để nghĩ lại xem là
có phải chúng ta đang tiếp nối, đang copy, đang một cách say sưa sử dụng một cái khái niệm công nghiệp văn hóa hay công nghiệp sáng tạo để chúng ta nghĩ rằng là nó có ích cho Việt Nam? Tất nhiên là chúng ta cũng có thể có nhiều con đường khác nhau để làm điều này. Thì giáo sư Chester Corner có đưa ra một cái khái niệm rất là thú vị để chúng ta nhìn nhận lại cái văn hóa nó có thực sự phải gắn với việc là văn hóa là kinh tế và phải nghĩ chuyện là kiếm tiền từ văn hóa hay không, hay cái văn hóa đấy có thể được nhìn ở trong tất cả 4 cái hợp phần nhỏ của cái ông ấy gọi là nền kinh tế nền tảng. Một cái nền kinh tế mà tất nhiên nó vẫn có một cái hợp phần nó mang tính thương mại, nó mang tính kiếm tiền, nó mang tính mà nó thường là bị độc quyền bởi các cái công ty lớn. Nhưng ngoài ra ông ấy cũng cung cấp cho chúng ta một cách nhìn mới về 3 cái hợp phần rất quan trọng khác ở trong nền kinh tế nền tảng mà trước giờ chúng ta thường không để tâm nhiều. Nó là một cái thứ nền kinh tế, một cái hợp phần mà nó liên quan đến những cái đời sống, những cái thành phần rất là cơ bản cho đời sống con người, mà nó cần, như ông ấy nói là ông ấy muốn rằng nhà nước vẫn phải tiếp tục cung cấp thay vì là tư nhân hóa. Rồi một cái nền kinh tế hàng ngày mà trong đó tất cả những người sáng tạo, những cái nghệ sĩ sáng tạo, những nhà sáng tạo, họ đang sống cái đời sống hàng ngày của họ và họ vẫn đóng góp vào nền kinh tế đấy, nhưng nó thường bị, mà ông dùng cái từ là overlook, nó đang bị bỏ qua. Sorry, I'm just vâng, và thì tôi nghĩ rằng là cái điều này nó rất là quan trọng đối với chúng ta khi mà chúng ta đang khởi động một cái chương trình đào tạo mới về công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Chúng ta cũng, đây là một sự cảnh báo cần thiết bởi vì chúng ta vẫn có thể dạy về điều đó, nhưng chúng ta dạy như thế nào, đúng không ạ? Cái chương trình dạy của chúng ta như thế nào để cho học viên có thể có một cái óc phản biện, đúng không? Có tư duy phản biện cho những thứ mà chúng ta thường ít khi nghĩ đến. Thế thì tôi nghĩ rằng bài nói chuyện của giáo sư rất là hay. Thank you very much. Và lên có thể được nhanh. Bây giờ thì chúng ta sẽ nghe các câu hỏi từ các quý vị đang theo dõi online và ở trong khán phòng này. Nếu có câu hỏi thì cứ đặt, em có câu hỏi thì cứ đặt ở trên Zoom. Before the starting of this seminar yesterday, we have some announcement alert about the. Sorry, không cần. I just summarized. Okay. Yeah, that's right. And now bây giờ question không cần, đúng không? Không cần đâu. Và xin mời bây giờ các câu hỏi ạ. Chúng ta có thể tranh luận lại. Tôi nghĩ rằng là Việt Nam chúng ta cần phát triển công nghiệp sáng tạo. Hoặc là chúng ta thấy rằng những luận điểm của bác ấy chưa đủ, hoặc là chúng ta muốn rõ hơn hoặc là phản biện lại. Xin mời các câu hỏi ạ. Em rất là cảm ơn sau cái bài nói chuyện này thì nó có một cái phần cảnh báo, và cái phần cảnh báo đấy nó đối bài nói chuyện, nhưng mà nó có vẻ là cái phần rất là đúng với cả thực tế của Việt Nam hiện nay. Thì trước khi có cái khái niệm gọi là công nghiệp văn hóa và công nghiệp sáng tạo thì đúng là văn hóa ở Việt Nam nó đang là một cái gì đấy nó ở trong đời sống hàng ngày, và cũng đúng rằng là chúng ta cũng không coi văn hóa là một cái công cụ mà có thể sản sinh ra tiền, là một cái công cụ hữu hiệu để thu hút hoặc là tạo ra sinh viên. Và cũng đúng rằng là văn hóa thường được coi là nếp sống, được coi là sinh hoạt, cũng như là trong cái của bác giáo sư. Thế mà kể từ khi mà chúng ta khoảng một vài năm trở đến đây chúng ta bắt đầu được khái niệm công nghiệp văn hóa thì chúng ta vẫn có những cái triển lãm như thế. Nhưng mà bỗng nhiên bây giờ nó gắn với keyword công nghiệp văn hóa thì nó sinh ra một số người canh cửa, những người mà sẽ có một cái thẩm quyền quyết định là cái gì là cái sáng tạo, cái gì là cái văn hóa và cái gì là cái xứng đáng được nằm ở cái level số 1 đi vào trong cái triển lãm đó, hoặc vân vân. Thì ngay kể cả cái việc như là trường đại học quốc gia mở cái ngành mà vì cái ngành đấy cho nên hôm nay chúng ta có cái cuộc nói chuyện này, thì nó cũng cho thấy rằng là chúng ta rất là bắt kịp cái trend này. Thế thì về mặt sâu thẳm này, những người mà làm giáo dục ở các nước phương Tây ngày trước ấy, khi họ giáo dục, khi họ đào tạo thì là lý do là họ rất là cần, hay lý do là bởi vì họ bắt trend. Chúng ta quay trở lại với câu hỏi 30 năm trước. Và cái thứ hai là khi mà đào tạo đại học như vậy thì nó có khắc sâu thêm cái phân biệt giữa tầng lớp sáng tạo và tầng lớp những người lao động tạo ra thực sự những cái sản phẩm sáng tạo hay không. Ngày trước khi không có khái niệm công nghiệp văn hóa và công nghiệp sáng tạo, những nghệ nhân của chúng ta vẫn vẽ tranh, chúng ta vẫn có sản phẩm điêu khắc,
mỹ thuật, sơn mài vân vân từ các nghệ nhân, từ các làng nghề. Nhưng kể từ lúc chúng ta có khái niệm này, chúng ta đẻ ra một tầng lớp mới. Tầng lớp này thường sẽ là cử nhân, thạc sĩ, tiến sĩ, có thẩm quyền, tiếng nói, và bỗng nhiên chúng ta có một cái xưởng, và những người này sẽ có một cái quyền lực để định nghĩa thế nào được gọi là sản phẩm từ công nghiệp văn hóa và công nghiệp sáng tạo. Thế bây giờ chúng ta lại có hẳn một cái chuyên ngành để đào tạo, thì cái chuyên ngành này nó có dễ đẩy chúng ta tới cái tình trạng là chúng ta khắc sâu thêm cái sự đối kháng hoặc là cái sự cách biệt về lợi ích, cách biệt về thu nhập của hai cái tầng lớp mà chúng ta tạm gọi là tầng lớp ở trong sáng tạo hay không? Thì bác khả năng đi ở trường nấu có chương trình của công lập. Nếu mà bác ấy nói là đây là cảnh báo cho chúng ta ra cái sự phân biệt này cách đây 30 năm về trước ấy, nó có xảy ra với cả Western không? Và bây giờ thực ra các trường đại học nó vẫn đang có cái chương trình đấy, đúng không? Thì về cái việc đó như vậy nó có làm khắc sâu cái country industry in different universities, right? There are what? In the West, so there are many. Yes, there are. programs like Yeah, that. there are. So what's the it's going to make the gap, the definition between the creative staff class and working class? There are. Because the West still using it, still working on the programs like that. There are many. Yes, there are many. She's concerning about our new program. So, Yeah. like you said, it's very critical. So, if you have a program like that, will we make things again creative and working class? Yeah, do you want to translate? Yeah. Chỉ có phát nhanh tóm tắt câu hỏi. Yes. Yeah. I will use as Muslim. She's a director, a film director, and in Vietnam, yeah, what you said is very true to Vietnam nowadays, and especially the one thing that you shared at the end of the seminar. And in Vietnam, often before we have a culture just as a part of everyday life or of the society, but not considered as part of the economy. But recently, with the concept of cultural industry, creative industries, it seems to have new gatekeepers of this sphere. There are some people who are considered to be in the first level of this sphere, and even the opening of the programs at universities like the National University in Hanoi now, it seems that we are catching the trendy things in the field. But how about the situation in the West before, like 30 years later, earlier? Is that based on the need of their needs, or it is according to the trends as well? And when Vietnam National University Hanoi opened the program in cultural and creative industry, is that it may create the separation or difference between the different classes in the creative fields, like the people who are trained in bachelor degrees or master or doctor in this field, they may have more power or credit as they are trained in cultural and creative industry. Okay, well, let me say that there are two kinds of programs. The master's programs, usually a master of cultural creative industries or master of creative, and they tend to be for people who've graduated to do 1 or 2 years knowledge of the creative industry, usually kind of what they are, or it's about that. The lower level, the bachelor level, increasingly there are some called Bachelor of Creative Industries, but usually it just means creative arts. It means you go in and you do film, you do music, you do television, and they call it creative industries. Maybe one program to say what is the creative industries, but that's how it is. Universities like creative industries because it makes art and culture
or film or whatever, it makes it sound more economic, more industrial, more useful. And students now, of course, students are paying money. I don't know in Vietnam, but in Australia, in the UK, in America, you pay a lot of money. And you know, students want a job. Về cái quan tâm của chị thì tôi muốn chia sẻ rằng là có hai cái mức độ đào tạo về cultural, về các cái ngành công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Một mức đó là ở các cái chương trình thạc sĩ thì thường dành cho những người mà họ cũng đã tốt nghiệp đại học rồi và thường có khoảng 1 đến 2 năm để giúp cho họ có thể hiểu sâu thêm về các cái lĩnh vực công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Trong khi mà ở cái mức độ cử nhân thì thường có các cái chương trình đào tạo về các cái nghệ thuật mang tính sáng tạo như là phim hoặc là âm nhạc hay là các cái lĩnh vực nghệ thuật khác, và những cái lĩnh vực mà gọi là creative arts hoặc là creative industries này ở cấp độ cử nhân này thì nó cũng thường có một cái xu hướng là khiến cho những cái ngành nghề này nó mang tính kinh tế nhiều hơn, vì là sinh viên hiện nay thì họ cũng phải trả rất là nhiều tiền để mà học chương trình và họ muốn có nghề nghiệp, nên là có thể cái tính thu hút về tính kinh tế ở trong các cái chương trình này nó được nhấn mạnh hơn. Khi mà phim hay là âm nhạc mà được gắn ghép thêm những cái khía cạnh về kinh tế thì nó cũng thu hút hơn và thuyết phục hơn với sinh viên. So it's much. We were talking about this the other day. Rather than saying creative industries is this thing that's growing, you need to look at what's inside it. And so design, for example, you know, Vietnam, as I understand it, is growing its manufacturing, and it's not just base manufacturing; it's going up. They need designers for clothes, fashion, for products, and so of course you would have a design university or a design program aimed at develop. That's great. But that's, call it the design industry. That's not the creative industries. That's the design industry. And do fashion design again, or do film or television if you like. They're specific industries, jobs, professions you need to know about, and that's perfectly fine. But yeah. Thay vì là nhìn nhận cái creative industries, các cái ngành công nghiệp sáng tạo nó đang trên xu hướng phát triển, thì chúng ta hãy nhìn sâu vào trong bản thân nó. Ở Việt Nam thì ví dụ như là hiện nay đang phát triển cái ngành mà sản xuất các cái ngành sản xuất, ví dụ như là sản xuất quần áo, sản xuất sản phẩm, thì trong các cái lĩnh vực này thì sẽ cần những người thiết kế, và chắc chắn là chúng ta sẽ cần các cái chương trình đào tạo về thiết kế này, như thế thì rất là tốt, nhưng mà hãy gọi nó là có thể là design industry, nhiều cái các cái ngành về thiết kế chẳng hạn, hoặc là nếu về phim thì chúng ta cũng có thể gọi trực tiếp là ngành công nghiệp phim chẳng hạn. Có thể quan tâm đến những cái ngành công nghiệp, cái ngành cụ thể như thế. There's another question there. Yeah, she's had a question is, Do you have? No, that's all right. Go on. First of all, thank you for the informative, critical, and very comprehensive presentation that you've made. I'll have 2 questions. So the first one is you mentioned the existing cultural industry, and we have a lot of big cheese, and they all align the shares of the market already. So I want to clarify, like, why is it the case? Like, what are the criteria that they became the dominance of the industry, and because whether it's because of the historic evidence or the demographic or the politics or the economics aspect that made them
the dog industry. And from that, I want to learn more about that too, so that as educators, we know what are the criteria needed to become the market leaders. Em tóm tắt câu hỏi một chút. Em tóm tắt từng việc đấy cho mọi người. Và em có 2 câu hỏi ạ. Thì câu hỏi thứ nhất em còn muốn hỏi thầy là vậy thì mình đã nhắc tới các cái gọi là những cái ông lớn trong ngành, thì em muốn hỏi thầy là tại sao họ lại là những ông lớn như vậy, điều gì đã khiến họ trở thành những ông lớn như vậy, là liệu đó là do các yếu tố về lịch sử hay là về chính trị hay là về kinh tế mà khiến cho họ trở thành những ông lớn. Thì những ông lớn đấy đa phần những cái tên lớn ví dụ Spotify, Google, Apple, rồi Amazon đều là những ở Mỹ, và vì từ những cái lý do đó thì em muốn để mình có thể học tập của họ là những tiêu chí gì để khiến có thể mình có thể trở thành một dẫn đầu trong nền công nghiệp đó. So it would be the first question, and I'll move on to the second question later. Okay, well, I mean, it's a good question, but the answer is very big, and it's the kind of thing that a master's program should teach. The reason is historical. I mean, you think in 1920, EMI and Pathé were in Shanghai. 100 years ago, the Anglo and American and European already had a global supply chain. Hollywood, the early, the recording companies, I can't remember what, Columbia, I think, back in the. So there's a historical basis for the, think of Hollywood, it's there. So there's a historical basis. There's also an industry policy, and which country in the world does not talk about creative industries? Never talks about it, doesn't mention it, nobody is interested. America, because it is actually the global leader. And it doesn't talk about it, talks about intellectual property. So we set up creative hubs in a downtown, but they send their high-level negotiators, and when they have trade treaties, they say intellectual property rights, intellectual property rights, intellectual property rights. Absolutely. So they run the legal system in which culture operates. So there's a legal thing, and that's historic. And if you try and do anything with Disney, they will get you. And then also with the platform, so with the digital, of course, there is intellectual property rights from the operating system. This is full of, 2,000 patents in this machine. And that's just the screen that you're watching your Hollywood film on. So there's a huge level. It's impossible. It's not impossible. There are some companies that can get in through a disruptive thing, but you will not challenge the American film industry. You will not challenge Spotify. You will not. Only governments can do that. And at the moment, 2 governments stand out. One is China, because they can say, right, go away, Amazon, right? Or somewhere like South Korea. And South Korea say, okay, well, let's have a music industry. And what do? They build lots of studios, they train lots of beautiful young people, and all that, or they do it in the film. That's an industry policy, good or bad. What they do, they don't talk about creative entrepreneurs breaking into, because you ask, how can we become a market leader? And I'm saying you cannot. You cannot. The game is fixed already. You might invent some new thing, or but it will. If Vietnam is to get anywhere near that,
it must start now in investing in education, in this field, creative education, cultural education. It needs design schools, it needs culture at schools, little schools. It needs to set up institutions of, like the British Film Institute. It needs to start institution building basic education and developing programs. And then 10, 15 years down the line, you'll start to see things come. It's a long-term investment because America and Britain and France have been doing this for 300 years. And you've been doing it for, 20 years, 10 years, since, whatever. So it takes a long-term investment. And my last point is, while you're doing that, while you're developing your cultural infrastructure, don't give up your own culture to try and become like, Marvel Comics. Keep your own culture and develop the infrastructure that will allow you to survive in the long term. Về cái câu hỏi của bạn Uyên thì cái câu hỏi của bạn thì rất là hay, câu trả lời thì rất là rộng. Cái lý do của nó thì có cả mang tính lịch sử, ví dụ như trong những năm khoảng 1920 thì cái sự phổ biến của những cái công nghiệp văn hóa, của các cái sản phẩm văn hóa, rồi các cái thể chế, các cái công ty văn hóa của các cái tập đoàn mà thường nói tiếng Anh, có thể là nó cũng đi vào cái chuỗi cung ứng toàn cầu, đặc biệt như là cái sự xâm nhập của Hollywood, các cái hãng kiểu như Columbia vân vân ở trên phạm vi toàn cầu. Và có thể thấy rằng là có một nước mà hầu như không bao giờ nói về công nghiệp sáng tạo, đó chính là nước Mỹ. Và ở Mỹ thì người ta nói nhiều hơn về những cái quyền sở hữu trí tuệ này, rồi họ phát triển những cái hệ thống mang tính pháp lý liên quan. Và kể cả như khi mà chúng ta nhìn vào một cái máy tính hay là một cái màn hình này thì cũng có rất là nhiều những cái cấp độ của sở hữu trí tuệ, và dường như là rất là khó để mà thách thức cái hệ thống nó đang tồn tại. Cũng có một số nước thách thức các cái hệ thống có thể gọi là công nghiệp văn hóa, rồi các cái ngành văn hóa của các cái nước Âu Mỹ sử dụng tiếng Anh như là Hollywood đó, thì chẳng hạn như là Trung Quốc hoặc là Hàn Quốc, họ cũng có những cái sự thách thức với những cái ngành công nghiệp về văn hóa của khối Âu Mỹ đó. Tuy nhiên thì dường như là cái game này nó cũng cái trò chơi này nó cũng khá là định hình rồi, và nếu như Việt Nam mà muốn tham gia vào cái cuộc chơi này thì có lẽ là Việt Nam phải bắt đầu bằng giáo dục và phát triển những cái hoạt động cụ thể, phát triển các cái chương trình đào tạo, rồi thì liên quan đến các cái lĩnh vực cụ thể như là có thể là công nghiệp phim, hay là các cái lĩnh vực hay là thiết kế, hay là các lĩnh vực khác. Và khi mà đầu tư vào giáo dục này rồi thì phải khoảng 10-15 năm sau thì chúng ta mới có thể thấy được cái kết quả nó rõ ràng. Nếu như Việt Nam muốn cạnh tranh ở trong cái cuộc chơi này, các nước khác thì họ đã bắt đầu cũng rất là sớm rồi, và Việt Nam thì mới tham gia trong thời gian gần đây thôi. Thực ra thì tôi rất là đồng ý với những cái chia sẻ của giáo sư, và như giáo sư vừa nói, thực ra là nó có những bài học mà mở ra cho Việt Nam rất là nhiều. Việt Nam đang phát triển những cái ngành đấy về giáo dục, về công nghiệp văn hóa, về sáng tạo, và từ những chia sẻ của các giáo sư thì thấy rằng là cái bài học này mình đưa ra cuối cùng là chúng ta phát triển như thế để làm gì, đúng không ạ? Lúc nào chúng ta nhấn mạnh vào cái vấn đề về tiền, về kinh tế, nhưng thực ra là thế giới đã cho thấy rằng là những cái sự phát triển như vậy nếu mà nó sẽ dẫn đến rất nhiều là rơi vào cái nền kinh tế mà kiếm tiền ấy, và tiền nó sẽ đổ và tập trung vào những cái tập đoàn lớn, và thay vì là những cái tiền đấy nó sẽ được, nó giống như những cái nền kinh tế một lúc ấy nó phải tỏa ra, đúng không? Nó đem đến những giá trị chung cho cộng đồng. Và tôi nghĩ là Việt Nam nên nhận cái bài học này ra phương Tây thì hay Mỹ hay châu Âu, từ cái mô hình họ đưa ra họ đã có những cái thất bại như vậy, Việt Nam cần cân nhắc, đặc biệt là trong việc chính sách giáo dục, không phải chỉ cho các trường đào tạo đại học đâu, mà đó chính là cái chính sách về phát triển văn hóa của Việt Nam. Và cái vấn đề nó phải liên quan đến vấn đề phát triển văn hóa. Như giáo sư vừa nói, văn hóa nó là nền kinh tế nền tảng thì nó phải là vấn đề về phát triển con người.
đúng không ạ? Và chúng ta nhấn mạnh về cái vấn đề phát triển con người chứ không phải chỉ vấn đề về phát triển kinh tế, vì kinh tế hay có phát triển hay không cuối cùng chính là để phục vụ lại cho cái việc phát triển con người một cách tổng thể và toàn diện, từ các vấn đề về mặt vật chất, tinh thần, tâm linh, tất cả thứ đó. Đấy là điều mà tôi rất ghi nhận trong bài chia sẻ của giáo sư. Và Việt Nam thì nên đi tắt đón đầu ở đây theo khía cạnh mà đứng theo cái gọi là chính sách phát triển chúng ta học từ cái bài học của phương Tây, của châu Âu, của Mỹ, thay vì là cái việc của chúng ta áp dụng nguyên cái mô hình như giáo sư vừa nói, đúng không ạ? Những cái thứ mà model như thế chúng ta đưa ra những cái mô hình chúng ta áp vào Việt Nam mà chúng ta muốn không, chúng ta phải bắt nguồn từ chính những cái nội lực văn hóa chúng ta. Và đúng như là chị Điệp vừa chia sẻ, thực ra văn hóa nó là đời sống thường ngày, đúng không ạ? Văn hóa nó là con người. Thực ra là Việt Nam hồi trước đã phát triển ở như thế. Và bây giờ chúng ta tất nhiên chúng ta tận dụng, chúng ta học hỏi từ những bài học của nước ngoài như nào và chúng ta ứng dụng vào Việt Nam ra làm sao. Cái đấy là cái mà tôi rất là ghi nhận trong cái việc chia sẻ của giáo sư. Bởi vì cuối cùng nghĩ chúng ta phát triển như vậy cuối cùng để làm gì, đúng không ạ? Chúng ta quay trở lại cái vấn đề là để làm gì? Để là vấn đề liên quan văn hóa cuối cùng chính là con người và vấn đề về phát triển con người. Đấy là cái mà tôi rất là ghi nhận cái phần chia sẻ của giáo sư. Yeah, I would like to share some comment about your seminar, and I really agree with your points about the development of cultural and creative industry and the suggestions for Vietnam. The important question is what is the development of culture for? And often in Vietnam, we insist on the economic aspect about the money or income. And as what you said, the experience from the world has shown that money, finally, it may just come to the big enterprises, and it does not share the values to a larger community themselves. And so Vietnam can learn from the experience of other countries, not only in the schools or educational institutions, but also to implement or to learn to apply into our cultural policy, so that we can focus on the development of the human, and so that the human can have the integral development of material, spiritual, or other aspects. Vietnam can learn from the West or other countries and mobilize our own cultural resources, but not following the models without the consideration. Yeah, thank you very much for your sharing. Okay. Yeah. Xin mời em. Yes, thank you. I just wondering that, so it's more about the combination of different kinds of economic sectors, like transactional and everyday economic sectors, than exclusively choosing just one of them, right? Like you can have both the transaction, like big music industry, and you can also have indie music at the same time, right? And I think it's true from almost every country in the world, and it's almost always like that. So it's more about the combination, and kind of we have different focus for different kind at different period of times, that we can only have only one focus for the whole time. You know what I mean? Yeah. So, mình chỉ nói trước với giáo sư là thì có vẻ như là mình phải kết hợp lại khéo léo và nó trọng tâm hơn giai đoạn đấy, các cái loại hình khác nhau hơn là chỉ chú trọng vào một, tức là mình có thể chọn nhiều cái một lúc mà đâu phải chỉ còn chọn một là kinh tế hàng ngày hay là kinh tế theo công nghiệp, các công ty viết sách này kia, thì rất là khó đúng không ạ? Việt Nam mình không nghĩ là có cái luxury của việc là chỉ được chọn một trong các cái kiểu kinh tế đấy. Làm sao mà đi ngược lại chủ động hóa, hay là các cái câu chuyện về đi ngược lại Amazon hay là Google hay là Apple rất là khó. Mà thường là ví dụ như là mình có nền tảng về cung ứng nhạc thì vẫn có các cái loại independent music, các cái nhạc indie chẳng hạn. Và thường cái đấy không phải cái mới, đất nước không thể ban hay rồi đúng không ạ? Thế thì nó là cái câu chuyện về tức là mình có thể là một cái trọng tâm của giai đoạn hơn là cái việc là mình phải loại bỏ cái này để chọn cái kia. Yeah, so I mean, again, it's a good question, and I think that's the kind of thing that a master's like this
should be able, you know, should be teaching or debating. I mean, you say that there's a mix of things. So it's also, you must remember, it's not just the transactional and the everyday, but also that's provided or guaranteed by the state or by the public sector. So there's certain things that we might think should be provided, not through the markets, but through direct subsidy or investment. So I don't know, galleries, museums, but also maybe in the internet, I don't know, or maybe other things, that libraries or parks. So there's certain things that are not commercial. Then there are other sectors that are kind of small scale and some, as you say, are big. But that's not a fixed description. So you say indie music. At one point, there was music, you know, indie music happened for a 10-year period, let's say. Indie music happened when the big old production companies broke up and allowed this new stuff to come through. But it's not like that now. What I mean is, it's the landscape is changing rapidly, because what lies behind the big companies, it's not just, oh, one day I'll watch Hollywood and the next day I'll watch a little art film. These big companies are now, they now reach into everyday economies. They reach right into the household. You know, they through the platforms, through the digital platforms, what used to be, oh, well, that's local economy and that's the big economy. Now they have found a way to get right into the heart of local economies, right into the heart of the household. The household is full of screens, iPods, Spotify, Amazon, click and collect. So it's not like, how does the little live with the big? It's how does the little stop being eaten by the big? That's the problem we have at the moment, because they are being eaten. Is that possible? To go against all the giant techs and the whole. Only states can do that, or combinations of states. So much about the policies, right? Yeah, states and states are deregulated, and you try standing up against American tech companies, and you know their negotiators are down. I mean, it's hard, but you know it's by look. In Australia, we're trying to put quotas for Spotify and for Netflix. Oh, you've got to have a percentage of Australian films on the stream. You know, that was very difficult, to do that. Or you know, anyway. There's a whole problem. Think of newspapers, journalism, which we would say is central to modern society, has collapsed. Journalism has disappeared. The employment has gone down for all sorts of reasons, technological, but because we privatized the media. So there are these issues, and they're solved by the state, by people complaining about it, but they're solved at the policy level. They can't be solved by creative industries catching up or will develop our own startup. They really need regulation and state intervention. Để trả lời cho câu hỏi của chị Hà thì có những cái lĩnh vực mà nó nên được có thể là được tài trợ hoặc là được đầu tư bởi nhà nước, ví dụ như là những cái lĩnh vực mà liên quan đến các cái nhu cầu thiết yếu hàng ngày của con người. Còn có những cái khu vực khác thì ở đây thì giáo sư đưa ra những cái ví dụ về chẳng hạn như là về ngành công nghiệp âm nhạc chẳng hạn, hoặc là truyền thanh truyền hình, thì đã có những cái sự thay đổi rất là lớn về cái bối cảnh và cái khung cảnh chung. Những cái công ty lớn thì đã tiếp cận vào cái đời sống hàng ngày với các cái dịch vụ tiêu dùng hàng ngày của từng cá nhân, của từng hộ gia đình, thông qua đôi khi là qua các cái giao thức về điện tử, rồi ví dụ như là những thứ mà chúng ta xem trên màn hình, những cái đồ điện tử
điện thoại mà chúng ta sử dụng, thì ngày nay thì các ông lớn đó, sản phẩm và dịch vụ của họ đều đã can thiệp đến cái đời sống, các cái sản phẩm hàng ngày của chúng ta. Và những cái đơn vị nhỏ thì hoặc là những cái cá nhân đó thì đã sống với những cái sản phẩm và dịch vụ của những ông lớn, hoặc là bị nuốt chửng bởi những cái ông lớn này. Và ở Australia thì chúng tôi cũng có những cái sự điều phối của nhà nước với một số cái sản phẩm và dịch vụ đó. Ví dụ như trong ngành phim thì có thể đặt ra quota cho những cái phim của Úc, có những cái sự can thiệp nhất định, nhưng mà nó cũng rất là thách thức. Và tuy nhiên thì giáo sư cũng đưa ra rằng là cũng sẽ phải cần có cái sự điều phối của nhà nước ở cái cấp độ chính sách để mà có thể cải thiện cái vấn đề này. Một câu hỏi. Có một câu hỏi ở trên Zoom thì rất mong giáo sư có thể đưa ra ý kiến của mình. Đây là câu hỏi của chị Quyền. Chị hỏi rằng là giáo sư nghĩ sao về việc là Việt Nam nên có chính sách bảo hộ với vấn đề là công nghiệp văn hóa còn non trẻ trước những sức cạnh tranh chưa ngang sức được với cả những cái công nghiệp văn hóa của nước ngoài đang có xu hướng xuất hiện. So this question is about a person from Zoom. She asked you about your opinion. Should Vietnamese government should have policies to protect the young cultural industries from the export of goods from other industries worldwide. So, what should Vietnamese government do? Should we have policies to protect our industry from them? Yeah. Well, it depends what industry, but the cultural industry. Yeah. I mean, yes, and this is a standard development, which is states can protect, growing industries, if you like. I just don't think you should call it industry. It's because it makes it, this is an economic sector that we need to help, which is fine. It is an economy to some extent, but the reason they would do that is because it's part of how Vietnamese people live. It's part of their culture. It's part of their society, and so they would protect culture not as an industry strategy, but as a cultural strategy. So that's one thing. Certain aspects, I think you would see it as more industrial, i.e., with an economic motive, design and fashion. Vietnam should have the personnel to be doing the designs within the new manufacturing. It's their designs; they should be there. Otherwise, you bring in somebody from New York, etc. So there are times when you should see it as an industry strategy, but it's protecting it as a cultural strategy. The Vietnamese film industry, it will be in Vietnamese. It has a small market. Same with the French film industry. The same with, Spanish, English, and Chinese are probably the three. So every country has to protect its own film industry if it wants one. And the same in other ways. You have to do with music industry. There is a real strong role for state intervention. And it's what I was saying a long, long time ago, that now states are intervening in industry. The idea of free market has gone. Now states are becoming more protectionist because they want to defend their silicon chip industry. They want to defend their manufacturing industry. They want to defend whatever. So, and of course, this is the strength that Vietnam has. That was Vietnam's and China's and other countries, South Korea and Japan to some extent, a strong state were using the market to develop. But you need both. And so similar things could be adapted for the cultural sector. Bình thường thì chúng ta cũng thấy các cái nhà nước cũng can thiệp vào để mà bảo hộ cho những cái ngành công nghiệp mà đang phát triển.
Tuy nhiên thì giáo sư cũng gợi ý rằng là không gọi nó là industry và không xem xét nó như là các ngành công nghiệp, và hãy bảo hộ văn hóa không phải là với tư cách các ngành công nghiệp, mà bảo vệ văn hóa, bảo hộ văn hóa với tư cách là văn hóa. Có những cái chiến lược chính là bảo vệ văn hóa bằng những cái chiến lược liên quan đến văn hóa. Và để mà phát triển các cái ngành công nghiệp ở Việt Nam thì người Việt Nam sẽ phải tự có các cái nhân lực cho các cái lĩnh vực cụ thể của mình. Ví dụ như là phát triển về thiết kế hay là thời trang thì chúng ta sẽ sử dụng nhân lực ở Việt Nam, thì cũng không trông cậy nhiều vào các cái nguồn nhân lực từ các nước khác, New York hay là ở các nơi khác. Và cái vai trò của nhà nước trong cái sự can thiệp này thì cũng rất là quan trọng. Tuy nhiên thì có thể gọi là you mentioned like the double intervention of the state in, Yeah, the intervention. Yeah, the state has a role in a cultural policy development, and that can be protection as well as investment, things like that. But the state has a role. The idea that the state should step back and let creativity flower, it's just a fantasy. Cái vai trò điều tiết của nhà nước thì cũng rất là quan trọng, nhưng mà nhà nước cũng có thể là step back một chút, nó có thể lùi lại một chút để cho các cái lĩnh vực này nó phát triển. Câu hỏi nào nữa không ạ? Có lẽ là câu hỏi cuối cùng. Tôi không có câu hỏi là phản biện như được bảo biện hộ quay tên chương trình của tôi. I have some defense for our program in this school. Dr. Thúc Anh is a lecturer in this school of interdisciplinary. Trong bài của giáo sư nói là công nghiệp văn hóa thì nó là cái đã bị là dĩ vãng rồi. Và rồi giáo sư nói là Mỹ thì gần như họ nói đến công nghiệp văn hóa đó, họ đến bản của trí tuệ. Và cá nhân tôi nghĩ rằng là cái chuyện công nghiệp văn hóa ở Mỹ không nói đến chẳng qua vì nó là cái đương nhiên, nó tồn tại, là người ta giống như ngày xưa khi chúng ta đặt ra cái vấn đề gì đấy nó trở thành hiện tượng, vì nó là cái vấn đề của chúng ta và nó cũng có nghĩa là biến mất. Thành ra họ phải quan tâm đến những vấn đề như trí tuệ là vì nó là cái vấn đề. Và cá nhân tôi nghĩ là công nghiệp văn hóa thì nó vẫn luôn tồn tại. Có điều là cái hình thức của nó, quy mô của nó, mục sản phẩm của nó khác. Tất cá nhân tôi nghĩ rằng bây giờ là công nghiệp văn hóa ngày xưa thì họ phải tạo ra sản phẩm cuối cùng để chúng ta tiêu thụ. Còn bây giờ nó dạng là cái dạng kết lập đến hạ tầng để có thể từng con người được tùy biến cá thể hóa. Đấy nghĩa là nó vẫn là công nghiệp thì sao, là khi ta nói công nghiệp là quy mô, khả năng thương mại thì cái đấy cũng tồn tại. Thiếu điều là nó là ngày xưa là tập đoàn lớn là tung ra sản phẩm, bây giờ nó là tung ra những sản phẩm người ta thể chế tạo, như nói là chúng ta thiết kế một phát chúng ta làm vườn, chúng ta thiết kế nhà thì vẫn dựa trên một số cái nền tảng để chúng ta tự tạo ra sản phẩm, mình cũng vẫn dựa trên một số cái chơi chung. Cái sản phẩm của công nghiệp văn hóa bây giờ nó sẽ lên về đến đấy, chứ không có nghĩa là nó biến sang công nghiệp văn hóa. Và chính vì thế nên tôi mới nghĩ rằng một ý để mà tiến bộ của tôi là cái từ công nghiệp văn hóa này có thể được hiểu như là một cái danh từ để chỉ đối tượng nghiên cứu trong một cái mối tương quan với cả những cái khác để cho nó bền vững, chứ không có nghĩa rằng nó là cái động từ theo cái nghĩa một từ hoặc cái nữa. I just want to talk about the names of the program, creative industry, the ones who defend that name. Yeah. Is that actually the cultural industry has always been existed a long time ago, but we don't call that name. Now it's just a macro level, but it always existed. So we just want to defend for that name. All right. Well, I mean, we won't do definitions again, but cultural industry is got a very precise meaning, very precise, and it's the mass
reproduction of cultural goods. So that's what. So Gutenberg, you know, the Gutenberg press. Yeah. That's a cultural industry because it's got a intellectual input. You know, somebody writes it and it's printed, but it's printed one time, two times, a million times. And the economics of that, the dynamics of that there's a big field called cultural industry where people look at that. I have no problem with that. Cultural industries might need to be controlled, or they might be select free, whatever. Creative industries doesn't mean anything. That's the difference. Cultural industry means something. I can define it, I can show you, but creative industries is a made-up concept to cast a statistical net around a group of very different activities and call them an industry. And that is a major problem. One example, about 2 months ago, I was in a Zoom conference in India, and they were about creative industries. And they said, oh, well, creative industries, and they included in the same industry rocket scientists and women in villages making woven carpets, woven mats. And I said, how can that be the same industry? So that's what I said. Cultural industry, no problem. It's a term with a long history, and it means something. What you do with it is another question. But creative industry doesn't mean anything, and I think that's what I would say. Chỉ để trả lời anh Phước Anh, ý của bác ấy là khi mà chúng ta đã nói đến cái gọi là công nghiệp sáng tạo ấy, thì nó phải quay về các định nghĩa một cách chính xác. Thì rõ ràng là cái công nghiệp sáng tạo đấy nó liên quan đến việc sản xuất hàng loạt của các cái sản phẩm hàng hóa về văn hóa. Và bác ấy nói là cái khái niệm về văn hóa, công nghiệp văn hóa thì thực ra nó không có vấn đề gì. Nó không có vấn đề gì bởi vì nó có lịch sử của nó. Nhưng cái khái niệm công nghiệp sáng tạo thì nó rất có vấn đề. Bởi vì nó được tạo ra để kiếm tiền. Khi mà nó cho thêm cái software các thứ vào là nó có những cái mục đích nhất định và những thời điểm nhất định. Thế còn cái công nghiệp văn hóa thì nó có một cái lịch sử của nó và ông ấy không có vấn đề gì. Và thực ra mà nói thì sorry, I'm editing this. No. Là bây giờ các cái trường đại học nó vẫn có cái chương trình đào tạo như thế, cho nên chúng ta cũng không phải vì thế mà chúng ta bỏ cái chương trình của chúng ta, đúng không? Bởi vì là các cái trường đại học hàng đầu thế giới nó vẫn có đến 200 cái chương trình đào tạo đều về công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Cái điều quan trọng là khi mà chúng ta có nhận thức, đúng không? Chúng ta có nhận thức sâu sắc về cái việc là chúng ta dạy cái gì và chúng ta biến cái học trò, cái đầu ra của chúng ta họ là những cái con người họ có nhận thức, có trách nhiệm xã hội và hiểu cái tư duy phản biện về vấn đề này như thế nào. Chứ điều đó không có nghĩa là chúng ta xóa bỏ chương trình, mà chỉ là chúng ta đưa vào những cái nội hàm mới, cái cách thức dạy nó sâu sắc hơn, nó có cái bức tranh tổng thể của toàn cầu thì chúng ta có thể đưa sắc. Chứ còn thầy của anh không lo, chúng ta không bao giờ bỏ chương trình của chúng ta. We're not bailing the program. All right. Ok. Vâng ạ, xin được kết lại một vài lời để chúng ta kết thúc cái buổi hôm nay. Thực ra chương trình chỉ dự định là đến 11:30 và chúng ta vẫn còn ngồi đến đây. Tôi biết là trên Zoom vẫn còn mấy chục người. Và rất là cảm ơn các thầy, các cô, các quý vị, các đồng nghiệp khắp các nơi đã đến dự cái buổi ngày hôm nay. Thực ra thì cái vấn đề mà bác ấy đề cập ngày hôm nay nó là một vấn đề là chúng ta cần nhìn nhận lại cái vai trò của văn hóa, cái tầm quan trọng của văn hóa. Và cái vấn đề ở đây nó không phải là vấn đề của văn hóa mà là vấn đề của cái chữ công nghiệp, đúng không? Hiểu thế nào về cái chữ công nghiệp đó ở trong cái khái niệm về công nghiệp văn hóa và sáng tạo. Thế thì ý của bác ấy là chúng ta phải quay lại nhìn nhận từ những cái định nghĩa năm 1948 của Liên Hợp Quốc về cái vai trò của văn hóa trong đời sống cộng đồng và đời sống cá nhân. Và chúng ta phải coi văn hóa như là một cái gì đó nó thuộc nền tảng sâu hơn, nó gắn với phúc lợi xã hội, nó gắn với cái nền tảng cơ bản, cái nhu cầu tối thiểu của con người trong cái sự duy trì đời sống cá nhân, đời sống cộng đồng. Và đó chính là cái cốt lõi cho sự tồn tại của một dân tộc. Thì đấy là cái ý chính. Còn vì là nó có cái khái niệm công nghiệp cho nên nó có thể gây tranh cãi, bởi vì nó liên quan đến việc coi văn hóa như là kinh tế. Thì bác ấy đã đưa ra một cái khái niệm kinh tế nó khác, đúng không ạ? Với những cái hợp phần khác để chúng ta nhìn nhận lại vai trò của văn hóa trong toàn bộ cái tiến trình này.
Với cái sự đóng góp như vậy thì chúng tôi rất là cảm ơn giáo sư Justin đã vừa mới bay đến ngày hôm qua và đã dành cái buổi ngày hôm nay cho khoa các khoa học liên ngành. Chúng tôi rất là cảm động vì giáo sư đã dành thời gian, và cũng là rất là cảm ơn các anh các chị, các đồng nghiệp khắp nơi. Và chúng ta là có thời gian thì chúng tôi cũng rất là muốn là bản thân chúng ta là những người mà đúng không, người Việt Nam đúng không, sẽ có lúc nào đó chúng ta có thể tổ chức những cái tọa đàm để bàn về những cái gợi ý của bác ấy. Chúng ta có thể làm cái gì với cái văn hóa Việt Nam đúng không ạ? Vẫn có thể sử dụng cái khái niệm văn hóa, công nghiệp văn hóa của phương Tây, nhưng chúng ta có thể adapt nó như thế nào trong cái bối cảnh của Việt Nam. Thì tôi nghĩ rằng là tất cả những người làm về văn hóa chúng ta thì có thể là ngồi với nhau một lúc khác để bàn luận sâu hơn, hoặc những cái tọa đàm sâu hơn. Và với cái tinh thần như thế thì chúng tôi rất là hy vọng được gặp lại các quý vị, các đồng nghiệp ở những cái tọa đàm khác của khoa các khoa học liên ngành. Và cảm ơn sâu sắc đến giáo sư Justin. Thank you very much for being here with us and being very provocative. Right, yeah, well, you know. Và chúng tôi Thank you. That it is a working